chia sẻ thì ok. Thế em xin bắt đầu buổi học ngày hôm nay. Thì hôm nay chúng ta sẽ học về cách sử dụng một cái công cụ khác ở trong cái hệ sinh thái Marlowe. Cái công cụ đấy tên là Marlowe CLI. Thì cái tác dụng của nó là để triển khai và tương tác với hợp đồng Marlowe ở trên cái blockchain Cardano của chúng ta. Thì ở những buổi trước chúng ta học cái công cụ tên là Marlowe Playground ấy. Thì cái công cụ đấy chỉ giúp chúng ta tạo ra cái hợp đồng và lưu nó lại vào cái máy tính cục bộ của chúng ta thôi, chứ còn cái hợp đồng đấy chưa được đẩy lên blockchain, chưa ai sử dụng được cái hợp đồng đấy cả. Thì trong bài học ngày hôm nay thì chúng ta sẽ sử dụng một công cụ Marlowe CLI để chúng ta có thể đẩy cái hợp đồng của chúng ta tạo bằng Playground lên blockchain, và tiếp theo đó là tạo ra những cái giao dịch để có thể tương tác với các hợp đồng đấy từ đầu đến cuối. Thì trước khi vào nội dung bài học ngày hôm nay thì em sẽ chữa lại cái bài tập của buổi số 4. Thì buổi số 4 em có đưa ra một cái bài tập là chúng ta sẽ tạo ra cái hợp đồng Marlowe để thanh toán lương cho nhân viên của một công ty, và chúng ta sẽ sử dụng hai cái ngôn ngữ là Haskell và JavaScript để viết ra những cái chương trình nhằm tạo ra những cái hợp đồng đấy, mà chúng ta không sử dụng cái Blockly để kéo thả như chúng ta học ban đầu. Thì để đi nhanh vào phần bài tập này thì em sẽ giải thích cái chương trình mà em đã viết ra nhé, chứ em sẽ không viết lại từ đầu nữa để cho tiết kiệm thời gian. Thì đây là cái chương trình Haskell. Thì ở phần bên trên thì nó mặc định là như các chương trình mặc định bắt đầu rồi, thì cũng import những cái thư viện mà người ta đã viết sẵn cho chúng ta vào trong cái chương trình này, và sau đó là hàm bên thì sẽ in ra cái hợp đồng mà chúng ta viết. Cái hợp đồng này chúng ta đang đặt tên là example này, và in ra theo cái định dạng là JSON. Thì ở bên dưới là cái nội dung chính mà em đã viết trong cái chương trình này. Thì ban đầu em khai báo một số cái tham số mà em sử dụng trong cái chương trình, ví dụ như là vai trò của chủ doanh nghiệp thì bằng cái khối lệnh role này, và tiếp theo là cái tên của cái vai trò đấy này, tiếp theo là những cái vai trò khác, ví dụ như là nhân viên từ 1 đến 2 3 4 5 6 7 8 9 10 này, và mỗi nhân viên tương ứng với một cái khối lệnh role, một cái vai trò trong các hợp đồng của chúng ta. Tiếp theo là cái tham số mà chúng ta sử dụng trong hợp đồng, ví dụ như là thời hạn mà chủ doanh nghiệp cần phải chuyển lương vào hợp đồng này, tiếp theo là cái tổng lương của 10 nhân viên này là bao nhiêu này, thì ở đây em sử dụng cái tham số có tên là lương của 10 nhân viên, và cuối cùng thì em sẽ tính ra cái lương của một nhân viên theo cái công thức là lấy lương của một nhân viên chia cho 10. Thì ở đây em dùng cái khối lệnh deep value này, tức là cái phép chia ở trong cái broccoli ấy, mà chúng ta kéo thả trong hợp đồng khi mà chúng ta thiết kế bằng broccoli ấy. Thì tiếp theo là hai cái hàm phụ mà em sử dụng trong cái chương trình chính. Và trước khi đi vào hai cái hàm phụ này thì em sẽ ờ, nói trước, giải thích qua về cái hàm example, cái hợp đồng chính của chúng ta. Thì trong hợp đồng chính này là cái nội dung của hợp đồng nhé. Ban đầu nó sẽ là chuyển tiền vào hợp đồng này. Cái người chủ doanh nghiệp ấy, người ta sẽ chuyển cái tiền lương của 10 bạn nhân viên vào hợp đồng. Sau đó thì ờ, hợp đồng sẽ trả lương dần dần cho từng bạn nhân viên một. Ban đầu là trả lương cho bạn nhân viên thứ nhất, xong rồi sau khi xong thì tiếp tục trả lương cho bạn thứ hai, sau đó là trả lương cho bạn thứ ba, và cứ thế đến cuối cùng khi mà trả lương cho bạn nhân viên thứ 10 xong thì cái chương trình của cái chương trình của ta sẽ ờ, kết thúc bằng một cái khối lệnh close. Thì để tìm hiểu xem là cái nội dung của những cái hàm chuyển tiền lương vào hợp đồng là gì, hay là hàm trả lương là gì, thì chúng ta sẽ kéo lên bên trên này, chúng ta sẽ xem ở bên trên. Thì trong cái hàm chuyển tiền lương vào hợp đồng ấy, em sử dụng cái khối lệnh when, sau đó kèm theo cái khối lệnh deposit. Thì when là để chờ cho người chủ doanh nghiệp người ta chuyển lương vào hợp đồng với cái thời hạn là cái tham số thời gian có tên là thời hạn chuyển lương này. Nếu mà trong trường hợp người chủ doanh nghiệp không chuyển lương vào hợp đồng thì hợp đồng sẽ kết thúc bằng cái khối lệnh close. Ngược lại, trong cái trường hợp mà chủ doanh nghiệp đã chuyển lương vào hợp đồng trước cái thời hạn này
thì cái số tiền mà cái chủ doanh nghiệp chuyển vào hợp đồng ấy, tức là chuyển vào cái tài khoản nội bộ của người chủ doanh nghiệp đấy. Và tiếp theo thì hợp đồng sẽ thực hiện cái những cái khối lệnh được truyền vào ở cái bước tiếp theo. Thì ở đây khi mà em sử dụng cái hàm này, em truyền vào những cái khối lệnh này thì nó tương tự như là nó sẽ thay thế tất cả cái chỗ này, nó cho nó thay thế vào cái chỗ bước tiếp theo này. Đấy thì nó sẽ tương tự như em viết như này. Rồi. Thì có nghĩa là sau khi mà chủ doanh nghiệp người ta chuyển tiền lương vào hợp đồng xong thì hợp đồng này xuất hiện hiện những cái bước tiếp theo là trả lương cho từng cứ nhận bạn nhân viên một. Ok. Còn trong cái hàm trả lương cho một bạn nhân viên thì ở bên trên này em có khai báo nó như này. Thì tham số của hàm này sẽ bao gồm là cái bạn nhân viên đấy là ai, và sau khi trả lương xong thì cái bước tiếp theo mà hợp đồng sẽ thực hiện là cái gì. Thì ở trong cái nội dung của cái hàm này em sẽ sử dụng một cái cố lệnh pay để nhằm mục đích là để chuyển tiền từ cái tài khoản nội bộ của chủ doanh nghiệp ra cái địa chỉ ví bên ngoài của cái bạn nhân viên đấy, của các bạn nhân viên mà chúng ta ờ, chuyển vào cho cái hàm này. Thì cái cố định hay là những cái tham số nó sử dụng thì em đã hướng dẫn ở buổi trước đấy. Đầu tiên là lấy tiền từ tài khoản của ai này, sau đó là chuyển vào chuyển ra ngoài địa chỉ chuyển ra ngoài địa chỉ ví của ai này, chuyển bao nhiêu tiền này. Thì đây là mình chuyển bằng với số tiền lương của một nhân viên. Sau khi chuyển xong thì hợp đồng sẽ thực hiện cái gì tiếp theo, thì nó sẽ là những cái bước tiếp theo mà chúng ta truyền vào cái hàm này. Em phải lấy ví dụ nhé. Ví dụ như là khi chúng ta gọi cái hàm này với hai cái tham số là nhân viên thứ 10 và cái close, thì cái nhân viên thứ 10 này nó sẽ được thay thế vào cái chỗ nhân viên này, và cái close này nó sẽ được thay thế vào cái chỗ bước tiếp theo này. Vậy thì khi mà nó gọi đến cái hàm đấy với hai cái tham số là nhân viên thứ 10 và close thì nó sẽ thực hiện một cái lệnh pay là lấy cái số tiền trong tài khoản của chủ doanh nghiệp để chuyển cho địa chỉ ví bên ngoài của bạn nhân viên số 10. Và sau khi chuyển xong thì bước tiếp theo nó sẽ là close cái hợp đồng đấy của chúng ta lại. Còn khi mà ví dụ khi mà em gọi cái hàm trả lương cho bạn nhân viên thứ 9 này, xong rồi cái bước tiếp theo là em truyền cái bước tiếp theo là em sử dụng tiếp cái lệnh gọi đến cái hàm trả lương cho bạn nhân viên thứ 10 này, thì toàn bộ cái lệnh này nó sẽ tương ứng với cả cái bước tiếp theo mà nó truyền vào trong cái hàm này, đúng không ạ? Còn các bạn nhân viên thứ 9 này nó sẽ tương ứng với cả cái tham số nhân viên mà cái hàm này nó có. Thì khi mà chúng ta gọi cái hàm trả lương cho bạn nhân viên thứ 9 ở cái bước tiếp theo là như này, thì cái chương trình của chúng ta nó sẽ chạy như này. Nó sẽ lấy tiền từ cái tài khoản nội bộ của chủ doanh nghiệp và trả lương cho các bạn nhân viên thứ 9 đấy. Sau khi trả lương xong thì nó sẽ thực hiện cái bước tiếp theo. Cái bước tiếp theo này là cái trả lương cho bạn nhân viên thứ 10, đúng không ạ? Nó sẽ lặp lại như thế. Ờ, đây là cái cách mà em viết trả lương dần dần thôi, trả lương dần dần cho từng nhân viên một, trả lương hết cho nhân viên thứ mất thứ đầu tiên xong, rồi bước tiếp theo là trả lương cho những cái nhân viên còn lại. Thì bắt đầu trả lương cho nhân viên thứ hai xong tiếp tục trả lương cho nhân viên khác, đến nhân viên cuối cùng là nhân viên thứ 10 thì hợp đồng sẽ close như thế. Đây là toàn bộ cái chương trình trả lương cho 10 bạn nhân viên mà em viết bằng ngôn ngữ Haskell. Anh chị có câu hỏi gì về cái chương trình không ạ? Nếu có câu hỏi thì anh chị có bật mic để đặt câu hỏi trực tiếp nhé, hoặc là có thể chat vào cái phần chat trong Zoom cũng được. Ờ, Tiếp theo thì em sẽ đi qua cái chương trình ờ, tương tự nhưng mà em viết bằng cái ngôn ngữ là JavaScript. Thì đầu tiên thì nó cũng import những cái thư viện mà bên IOG họ đã viết sẵn và đã chuẩn bị sẵn cho chúng ta. Thì khi mà sử dụng những cái thư viện này thì chúng ta sẽ sử dụng được những cái hàm, những cái biến mà họ đã khai báo sẵn. Và cái ưu điểm của nó là những cái biến, những cái hàm này nó rất giống với những cái khối lệnh mà chúng ta đã được học khi mà chúng ta sử dụng Blockly để thiết kế ra những hợp đồng của chúng ta. Thì như em xin nhắc lại là như em đã giải thích trong cái buổi số 4 đấy, chúng ta có thể sử dụng bất cứ một cái ngôn ngữ nào để có thể viết ra chương trình tạo ra các hợp đồng
Marlow. Tuy nhiên là khi mà chúng ta sử dụng hai ngôn ngữ là JavaScript và Haskell thì ở đây họ đã hỗ trợ sẵn cho chúng ta những cái thư viện thì chúng ta có thể sử dụng ngay lập tức, và thậm chí là họ đã hỗ trợ sẵn cho chúng ta là những cái trình soạn thảo mã nguồn này. Đây là một cái trình soạn thảo mã nguồn này thì chúng ta có thể vào một cái trang web và chúng ta bắt tay vào việc viết ngay mã nguồn mà không cần phải cài đặt gì về máy tính của chúng ta cả. Thì trong cái chương trình JavaScript này thì nó cũng tương tự như cái main Haskell kia thôi. Thì em có một cái hàm, đây là cái hàm chính mà cái chương trình này nó sẽ chạy này. Khi mà nó chạy cái hàm này thì nó sẽ thực hiện những cái câu lệnh bên trong cái hàm đấy. Thì đầu tiên thì em cũng khai báo những cái bên sẽ tham gia vào cái hợp đồng của chúng ta. Thì đây là cũng có một vai trò là chủ doanh nghiệp và 10 cái vai trò tương ứng với 10 cái bạn nhân viên được nhận lương trong cái hợp đồng này. Thì mỗi vai trò nó sẽ tương ứng với một cái khối lệnh role, và đây là cái tên của cái vai trò đấy, của cái role đấy trong cái hợp đồng mà chúng ta thiết kế ra. Thì tiếp theo là chúng ta cũng khai báo những cái tham số khác mà chúng ta sử dụng trong cái hợp đồng này, bao gồm là cái thời hạn chuyển lương mà chủ doanh nghiệp cần phải chuyển. Tiếp theo là tổng số lương của mấy nhân viên là bao nhiêu, thì ở đây em lưu bằng một cái tham số với cái tên của tham số đấy là lương của một nhân viên. Còn cái thời hạn thì em lưu tên là thời hạn chuyển lương. Tiếp theo thì em tính lương của một bạn nhân viên sẽ bằng lương của 10 bạn nhân viên chia cho 10. Thì đây cũng là cái khối lệnh list value, tức là cái khối lệnh chia mà chúng ta sử dụng trong Broccoli ạ. Thế thì tiếp theo cũng là hai cái hàm hỗ trợ để chúng ta sử dụng chúng vào trong cái hàm, trong cái phần nội dung chính của cái chương trình của chúng ta. Thì cái chương trình chính của chúng ta cũng trả về một cái hợp đồng gồm các bước là đầu tiên là chuyển tiền lương vào hợp đồng này, sau đó là sẽ trả lương cho từng cái bạn nhân viên một, và ờ, cái hàm chuyển tiền lương vào hợp đồng ấy thì nó sẽ bao gồm cái khối lệnh when kết hợp với cái khối lệnh deposit để đợi cái chủ doanh nghiệp chuyển tổng cái số tiền lương vào cái tài khoản nội bộ của chủ doanh nghiệp. Và khi mà chủ doanh nghiệp đã chuyển xong cái tổng số tiền lương của 17 nhân viên đấy vào trong cái hợp đồng của chúng ta thì tiếp theo hợp đồng sẽ thực hiện những cái bước mà chúng ta đã chuyển vào cái hàm này. Thì ở đây là em đã chuyển, khi mà em gọi cái hàm chuyển tiền lương vào hợp đồng này, cái bước tiếp theo mà em truyền vào cái hàm này nó tương ứng với cả toàn bộ những cái lệnh này. Đấy. Thì khi mà em truyền cái, cái giá trị cái tham số này vào trong cái tham số bước tiếp theo này thì nó tương ứng với cả toàn bộ những cái lệnh này, nó sẽ thay thế vào cho cái chỗ bước tiếp theo này, và mỗi cái lệnh này nó sẽ là một cái lần gọi hàm với những cái tham số tương ứng cho cái hàm đấy. Thì cũng tương tự như bên Haskell ấy thôi. Hàm trả lương của chúng ta thì sẽ có tham số là nhân viên nhận tiền lương là ai, và cái khi mà chúng ta trả tiền lương xong thì cái bước tiếp theo mà chúng ta và cái hợp đồng của chúng ta sẽ thực hiện là gì. Thì ở trong cái hàm trả lương này em sử dụng một cái khối lệnh pay để chuyển tiền từ cái tài khoản nội bộ của chủ doanh nghiệp ra cái địa chỉ ví bên ngoài của các bạn nhân viên đấy, với cái số tiền bằng cái số tiền lương của một bạn nhân viên. Và khi mà đã chuyển tiền lương cho bạn nhân viên này xong thì hợp đồng sẽ thực hiện cái bước tiếp theo là công việc mà chúng ta chuyển vào cái hàm trả lương này. Khi mà chúng ta gọi cái hàm trả lương đấy, thì ví dụ ở đây em gọi hàm trả lương với cái công việc tiếp theo là close, thì sau khi mà cái hợp đồng chúng ta trả lương cho bạn nhân viên số 10 xong thì hợp đồng của chúng ta sẽ kết thúc. Còn nếu mà em gọi cái hàm trả lương cho bạn nhân viên thứ 9 này với cái công việc tiếp theo là trả lương cho bạn nhân viên thứ 10, thì khi mà trả lương cho bạn nhân viên thứ 9 xong thì hợp đồng chúng ta tiếp tục trả lương cho bạn nhân viên thứ 10 rồi mới kết thúc cái hợp đồng. Thế thì đấy là toàn bộ chương trình trả lương cho 10 bạn nhân viên mà em viết bằng JavaScript. Thì khi mà chúng ta comply, khi mà chúng ta uh, dịch chạy cái chương trình này, ấn vào cái chữ comply này, thì nó sẽ tạo ra một cái hợp đồng viết bằng ngôn ngữ Malo cho chúng ta ở dưới này. Thì đây là cái hợp đồng, nó giống với cái hợp đồng mà chúng ta tạo ra bằng cái chương trình này, nhưng mà nó được viết bằng cái ngôn ngữ Malo.
Và khi mà chúng ta ấn vào cái chỗ Send to Simulator này thế nó sẽ chuyển sang cái giao diện chạy trình giả lập cho chúng ta. Và khi mà em gắn gắn cái giá trị là tổng số tiền lương cho một nhân viên bằng, ví dụ như là 100 ADA nhé, 2 3 4 5 6 đấy, và cái thời hạn chuyển lương là vào ngày mùng 3 tháng 1 đi, thì em bắt đầu cái chương trình giả lập này. Thì bắt đầu chủ doanh nghiệp sẽ chuyển vào 100 ADA vào cái hợp đồng của chúng ta này. Sau khi mà chủ doanh nghiệp chuyển xong thì hợp đồng sẽ thực hiện 10 cái lệnh pay để chuyển cái số tiền của một bạn nhân viên cho các bạn nhân viên đấy, từ cái tài khoản đồng bộ của chủ doanh nghiệp ra cái địa chỉ phía bên ngoài của bạn nhân viên. Bắt đầu là từ bạn nhân viên số một này đến bạn nhân viên số 2 đến bạn nhân viên số 3, và cuối cùng đến là bạn nhân viên số 10 thì hợp đồng sẽ kết thúc. Đấy thì đấy là cái cách mà hợp đồng chúng ta chạy trong cái môi trường giả lập. Nếu anh chị còn không có câu hỏi gì thì em sẽ chuyển sang cái nội dung chính của bài ngày hôm nay. Thì bài ngày hôm nay em sẽ chuẩn bị cái nội dung bài giảng trên ờ, một cái công cụ tên là Jupyter Lab. Thì cái công cụ này nó giống như cái Google Document của chúng ta ấy. Nhưng mà ờ, ngoài việc cho chúng ta có thể viết những cái ờ, văn bản ra, văn bản và hình ảnh ra, thì em có thể tràn cả vào những cái câu lệnh mà em sẽ thực hiện trong cái bài học ngày hôm nay. Và cái ưu điểm chính của nó, ngoài việc kết hợp giữa lý thuyết và thực hành, thì nó cho chúng ta thực hành ngay ngay lập tức trên cái tài liệu này. Trên cái tài liệu này đấy, thì chúng ta có thể vừa xem lý thuyết ở trên này, vừa thực hành ngay trên này, và xem luôn cái kết quả của ờ, công việc bước mà chúng ta vừa thực hành, thì nó sẽ trực quan hơn, và uh, nó dễ hiểu cái nội dung bài học hơn hơn là em chuẩn bị nó trên slide. Thì ban đầu em sẽ đi vào cái bài đầu tiên. Thì cái bài đầu tiên là tổng quan về Mallow. Thì trước tiên là em sẽ nói về chức năng của cái Mallow như em đã đề cập ở ban đầu của buổi học ấy. Thì đây là một cái công cụ gồm các câu lệnh. Hay gọi tiếng Anh, tên của nó là công cụ này, nó gọi là Command Line Interface. Và những cái câu lệnh này được dùng để triển khai và thực hiện hợp đồng Mallow của chúng ta trên mạng testnet và mainnet của Cardano. Ờ, để để sử dụng cái công cụ này thì ngoài việc cài đặt nó vào máy tính của chúng ta, thì chúng ta cần phải sử dụng những cái phần mềm, ví dụ như là Command Prompt hoặc là PowerShell của Microsoft, ví dụ như là Terminal của Linux và macOS, để cho chúng ta có thể có một cái giao diện. Em lấy ví dụ như trong ảnh này. Đấy, để chúng ta có thể nhập những cái câu lệnh của cái công cụ Mallow này, và chúng ta thực hiện những cái câu lệnh đấy trong cái chương trình Terminal hoặc là PowerShell. Thì ví dụ là đây em có thể bật một cái ờ, terminal ở ngay trên cái Jupyter Lab này. Ví dụ em sử dụng câu lệnh là Cardano CLI này, query này, tip này, uh, testnet magic một, ví dụ như này. Thì đây là một cái câu lệnh trong cái công cụ tên là Cardano CLI. Và cái câu lệnh tác dụng nó là để cho chúng ta biết là cái dữ liệu cái dữ liệu mà cái Cardano node nó đang đồng bộ đến đến giai đoạn nào rồi, và nó đang ở ờ, số cái đấy, đã sử dụng cái số cái nào. Đấy, thì khi mà chúng ta enter khi mà chúng ta chạy cái câu lệnh này bằng cách ấn nút enter, thì nó sẽ hiển thị ngay cho chúng ta cái kết quả của cái câu lệnh đấy. Ở đây là cái dữ liệu mà của cái Cardano được cài đặt trong cái máy ảo này, thì nó đã đồng bộ 100%, và nó chạy số cái là con quay.
Đấy, thì đây là cái giao diện chương trình mà chúng ta có thể sử dụng để thực hiện những cái câu lệnh trong những cái công cụ mà chúng ta sẽ học trong cái buổi học ngày hôm nay. Thì đây là khi mà anh chị chạy trên Jupyter Lab thì nó sẽ như này, còn nếu mà chạy trên Terminal ờ, thì thì nó sẽ một giao diện nó sẽ tương tự như này. Vậy thì chúng ta cũng gọi vậy thì cũng điền những viết những cái câu lệnh mà chúng ta cần chạy, và khi mà chỉ ấn Enter vào thì nó sẽ thực hiện đến thực hiện, nó sẽ chạy những câu lệnh đấy. Ở đây là em chưa kết nối đến cái máy ảo mà em cài ở cái công cụ này, cho nên nó chưa chạy cái câu lệnh này. Thì đây là thực hiện cái câu lệnh này ở trên máy máy tính của em thôi, chứ chưa phải là trên cái máy ảo mà em cài cái công cụ này. Ok, em quay lại cái bài học ngày hôm nay. Thì cái công cụ Malo xử lý nó cũng tương tự như cái Nano xử lý. Thì nếu mà anh chị từng thực hành qua việc cài đặt nốt, hoặc là từng học qua cái công cụ Cardano xử lý, thì anh chị biết là cái Cardano xử lý nó sẽ cho phép chúng ta thực hiện những cái giao dịch đơn giản, hoặc là thực hiện những cái giao dịch để tương tác với những cái smart contract cái bằng Bluetooth trên blockchain. Thì cái công cụ Malocely này nó sẽ hỗ trợ chúng ta việc tạo ra các giao dịch để triển khai và tương tác với hợp đồng Malo. Thì ví dụ chúng ta có thể sử dụng cái mà Malocely này để tạo ra giao dịch này, hoặc là đo kích thước của cái giao dịch đấy, hoặc là gửi giao dịch đấy lên mạng lưới, hoặc là chạy thử nghiệm cái quá trình thực hiện hợp đồng. Nhưng mà chạy ở trên off-chain thôi, tức là chạy cục bộ thôi, chứ chưa phải là chạy ở trên blockchain. Mục đích của nó là để test xem hợp đồng này chạy có đúng như chúng ta thiết kế không, trước khi chúng ta triển khai hợp đồng đấy lên blockchain. Hoặc là chúng ta có thể tích hợp cái Malloc này vào những cái chương trình hoặc là phần mềm khác. Ờ, giống như chúng ta đóng gói cái Malloc này vào một cái thư viện chẳng hạn, và chúng ta có thể sử dụng những cái ngôn lập trình để tương tác với các công cụ này thông qua cái thư viện đấy. Thì ừm, em sẽ ờ, nhắc lại cái mô hình EOTO để anh chị nhớ lại cái nội dung mà chúng ta đã học trong buổi số số 2. Thì đây là một cái mô hình EOTO điển hình. Thì khi mà cái Cardano được xây dựng ấy, thì ban đầu nó chỉ có cái mô hình số cái là UTO, tức là cái UTO của nó chỉ có lưu cái tài sản duy nhất là ADA thôi. Nhưng mà vâng, cái UTO đấy chỉ do người dùng chúng ta quản lý. Thì ví dụ như anh chị em mình khi mà tạo ví ấy, thì chúng ta sẽ mua ADA trên sàn đúng không, và chuyển ADA về ví của mình, thì chúng ta là người sở hữu và quản lý cái UTO đấy. Còn khi mà đến giai đoạn chuyển sang cái kỷ nguyên mà áp dụng cái smart contract vào Cardano ấy, thì cái mô hình số cái của Cardano được nâng cấp lên thành cái mô hình là EOTO, tức là cái UTO mở rộng. Thì cái UTX ngoài cái UTO cơ bản chỉ chứa ADA mà anh chị em chúng ta sở hữu ra, thì bây giờ có thêm một loại UTO khác, nó tên là EOTO, và nó được được quản lý bởi những cái hợp đồng thông minh viết bằng ngôn ngữ Bluetooth. Thì ở đây em có ví dụ đây. Đây, đấy thì ngoài ra trong cái mỗi UTO thì ngoài cái ADA mà chúng ta có, thì cái UTO đấy nó có thể gắn kèm thêm những cái native token khác. Ví dụ như là những cái token ờ, được, của các cái sàn ấy, cái native token, cái NFT mà chúng ta đúc ra ấy. Thế thì trong cái mô hình EOTO này thì chúng ta sẽ có đây là cái smart contract này. Đây là cái UTO chỉ chứa ADA mà chúng ta sử dụng để làm cái tài sản thế chấp cho cái giao dịch của chúng ta. Và ngoài ra chúng ta có thể
sử dụng những cái OTO khác đóng vai trò là tham gia vào cái giao dịch này để ờ, cung cấp thêm chuyển tiền thêm vào cái smart contract đấy chẳng hạn. Thì đây là cái đầu vào, những cái đầu vào có thể có của cái giao dịch này, và đây là những cái đầu ra của cái giao dịch đấy. Thì đầu ra của nó cũng là có thể có một cái UTO chứa cái smart contract, và ngoài ra thì sẽ phải mất một số tiền tiền phí để thực hiện cái giao dịch này trên blockchain. Và ngoài ra thì cái giao dịch này có thể trả lại cái số tiền thừa cho cái người tạo ra cái giao dịch đấy. Ví dụ như khi mà chúng ta tạo cái smart contract đoán số ngẫu nhiên chẳng hạn, thì cái UTO EUTO ấy nó sẽ có cái datum để lưu dữ liệu có cái dữ liệu liên quan đến cái smart contract này đúng không, thì cái số bí mật nó có thể lưu vào cái datum này. Còn cái số mà người chơi người ta đoán ra ấy, xem có đúng hay không ấy, thì người chơi người ta khi mà tạo giao dịch người ta sẽ lưu vào cái redeemer này. Thế và khi cái giao dịch này được gửi lên blockchain thì cái node của Cardano sẽ thực hiện những cái câu lệnh có trong cái smart contract, và nó sẽ kiểm tra xem cái số bí mật mà chúng ta lưu trong cái datum này có giống với cái số mà người chơi người ta đoán lưu trong cái redeemer này không. Nếu mà đúng thì cái số tiền thưởng được lưu trong trong cái OTO của cái smart contract này sẽ được trả về cho người chơi. Sau đó nó sẽ tạo ra thêm một cái OTO mới lưu với cái số bí mật mới được lưu trong một cái OTO để cho người chơi tiếp theo người ta tiếp tục tham gia vào trò chơi. Đây là ờ, cái mô hình LTO. Ờ, Tiếp theo thì ờ, khi mà Malo được thiết kế và áp dụng vào cái mô hình LTO này, thì họ áp dụng cái hợp đồng thông minh Malo bằng cách họ tạo ra ba cái smart contract phiên bản Bluetooth để có thể ờ, quản lý và thực hiện những cái hợp đồng của chúng ta. Thì trong ba cái hợp đồng Bluetooth này bao gồm có cái hợp đồng đầu tiên là cái Raw Token Minting Script. Hợp đồng này dùng để đúc ra những cái Raw Token mà chúng ta sử dụng trong cái hợp đồng thông minh Malo của chúng ta. Thì nếu mà khi mà chúng ta thiết kế hợp đồng Malo mà chúng ta sử dụng những cái Raw Token, thì khi mà chúng ta triển khai hợp đồng Malo của chúng ta trên blockchain, thì việc đầu tiên chúng ta phải cần làm là sử dụng cái Raw Token Minting Script này để tạo ra cái NFT đại diện cho từng cái vai trò hợp đồng, và gửi những cái NFT đấy đến địa chỉ của những bên tham gia tương ứng. Sau đó thì chúng ta sẽ có một cái Malo Application Script. Thì cái smart contract này cái vai trò của nó là nó sẽ quản lý toàn bộ những cái hợp đồng Malo chạy trên blockchain Cardano. Thì anh chị có thể hiểu như này. Cái hợp đồng Malo của chúng ta khi mà chúng ta tạo ra nhé, thì nó không phải là một cái smart contract đúng nghĩa của Cardano đâu, mà nó chỉ đơn giản là một cái hợp đồng viết bằng ngôn ngữ Malo. Và khi mà chúng ta tạo ra và chúng ta export nó ra cái organization ấy, thì cái nội dung của hợp đồng chúng ta sẽ được cái datum lưu vào cái datum này. Đấy, của cái EUTO được quản lý bởi cái smart contract tên là Malo Application Script này. Đấy. Thì đấy là cái cách mà họ ờ, đấy là cái cách mà họ thích áp dụng cái Malo vào trong cái số cái của Cardano. Thì khi mà chúng ta còn một cái Proto script khác, một cái smart contract khác có tên là payout script. Cái vai trò của cái script này dùng để thanh toán tiền cho những cái bên tham gia khi mà hợp đồng thực hiện cái lệnh pay, cái khẩu lệnh pay mà chúng ta học trong Broadly ấy. Thì khi mà cái hợp đồng chúng ta muốn chuyển tiền từ trong hợp đồng ra bên ngoài, thì bản chất của nó là nó sẽ không chuyển tiền ngay lập tức cho cái bên
ờ, được hưởng cái số tiền đấy. Tại vì khi mà chúng ta thiết kế hợp đồng nhé, mà chúng ta sử dụng cái vai trò ấy, thì nó chỉ biết là chuyển tiền cho cái vai trò này, thì nó cái hợp đồng chúng ta không biết là cái vai trò đấy địa chỉ ờ, nào đang được tương ứng với cái địa chỉ nào, đúng không ạ? Thì nó chỉ biết là cái vai trò nào sẽ được sở hữu sở hữu cái số tiền này thôi. Thì khi mà hợp đồng chúng ta chuyển tiền ra bên ngoài ấy, chúng ta chuyển cái số tiền đấy ra một cái smart contract hay là payout script, và cái bên nào mà muốn lấy được cái số tiền này thì họ phải cầm cái raw token của họ đến tạo ra một cái giao dịch và gửi cái giao dịch lấy ờ, ờ, đến cái smart contract này, để xác thực là tôi là cái người mà chính là cái người mà sở hữu số tiền này, thì cái smart contract này nó mới mở khóa cái số tiền của cái bên đấy, của cái bên tham gia đấy. Thì mỗi cái smart contract này khi mà chúng ta tạo giao dịch để tương tác với những cái smart contract đấy, thì nó sẽ có những cái datum và cái redeemer của được sử dụng trong từng cái smart contract. Thì đối với cái smart contract dùng để đúc ra những cái NFT, thì cái datum và redeemer của nó chúng ta không cần phải điền gì cả, nó là chuỗi rỗng thôi. Còn đối với cái smart contract dùng để quản lý và thực hiện cái hợp đồng ban đầu của chúng ta ấy, thì cái datum của nó sẽ lưu những cái phần chưa được thực hiện trong cái hợp đồng của chúng ta. Ngoài ra nó sẽ lưu thêm những cái thông tin, ví dụ như là số dư tài khoản nội bộ trong hợp đồng, ví dụ như là người vay tiền đang có bao nhiêu trong hợp đồng, người người cho vay đang có bao nhiêu trong hợp đồng, ví dụ thế. Và một số những cái lịch sử, ờ, những cái hành động đã được thực hiện bởi các bên tham gia. Ngoài ra thì có một số cái giá trị, các tham số khác mà nó sẽ sử dụng trong hợp đồng đấy. Thì cái redeemer, ờ, mà cái redeemer của cái transaction khi mà tương tác với cái smart contract này, nó sẽ lưu cái hành động tiếp theo mà một bên tham gia muốn thực hiện là cái gì. Ví dụ như là khi mà chúng ta muốn gửi tiền vào hợp đồng thì chúng ta cần sử dụng cái correct deposit, đúng không? Thì chúng ta sẽ ờ, tạo ra một cái deposit ờ, để lưu vào trong cái redeemer này và gửi ờ, và đính kèm nó vào vào cái giao dịch, để gửi cái giao dịch đấy lên blockchain để thực hiện cái hành động chuyển tiền vào hợp đồng. Tương tự như thế với cái cố định choice thì cũng như vậy. Còn trong cái smart contract payout script ấy, thì cái datum của nó sẽ lưu là ai sẽ là người sở hữu cái số tiền này. Và cái cái nội dung, nó chỉ lưu một cái nội dung duy nhất là tên của cái vai trò sẽ sở hữu cái số tiền có trong cái UTO đấy thôi. Còn cái redeemer của cái transaction mà chúng ta tạo ra để rút cái tiền từ cái payout script này, thì chúng ta không cần phải điền gì cả, chúng ta chỉ cần sử dụng cái raw token của chúng ta ờ, làm cái đầu vào cho cái giao dịch để rút tiền. Thì khi mà giao dịch ấy được gửi đến blockchain, nó cái node ấy, nó sẽ check xem là đầu vào của giao dịch này có cái raw token đấy không. Và nếu mà cái raw token đấy đúng với cái vai trò được lưu trong cái datum của cái UTO chứa cái số tiền mà chúng ta muốn rút đấy, thì cái số tiền đấy sẽ được mở khóa và sẽ được chuyển về cái tài khoản địa chỉ ví của chúng ta. Đấy là ờ, ba cái smart contract chính mà bên IOG họ viết ra để có thể chạy được cái hợp đồng Malo mà chúng ta thiết kế trong cái Malo Playground. Thì tiếp theo là một số những cái lưu ý về cái raw token. Thì mỗi một cái hợp đồng Malo sẽ có một cái currency symbol, hay là tương tự như là một cái policy ID riêng của cái raw token đó. Vậy có nghĩa là khi mà chúng ta khi mà chúng ta triển khai một cái hợp đồng Malo trên trên Blockly mà chúng ta sử dụng cái raw token để xác thực vai trò và quyền hạn, thì cái hợp đồng chúng ta sẽ tạo ra một cái NFT đại diện cho cái raw token đấy, và cái policy ID của nó là duy nhất. Và mỗi hợp đồng nó sẽ một cái policy ID khác nhau. Điều này để đảm bảo rằng cái vai trò của hợp đồng này sẽ không thể nào xác thực được cho cái vai trò và quyền hạn của cái hợp đồng khác. Và ngược lại, nếu mà một người nào đó mà
có một cái người ta tạo ra một cái NFT đại diện cho một cái vai trò. Thì nếu mà cái NFT đấy nó không đúng với cái policy ID của cái hợp đồng của chúng ta, thì người đấy cũng không thể nào mà sử dụng cái raw token đấy để xác thực hợp đồng, xác thực để tạo ra một cái giao dịch xác thực và thực hiện những cái thao tác gây hại cho cái hợp đồng của chúng ta được. Ờ, Đồng thời mỗi một hợp đồng sẽ có một cái Protus Validator Script có tên là payout là thì là cái smart contract này để nhận tiền từ hợp đồng và trả cho các bên tham gia. Vậy thì khi mà chúng ta sử dụng cái khối lệnh pay ấy, thì bản chất của nó là nó sẽ chuyển tiền từ cái smart contract Malo application script này sang cái smart contract là payout script. Và cái bên nào muốn lấy được tiền của cái smart contract này thì họ phải sử dụng, phải có cái NFT đại diện cho cái raw token, sở hữu cái số tiền đấy, và họ phải tạo ra một cái giao dịch sử dụng cái NFT đấy để xác thực chính họ là cái người sở hữu cái số tiền được khóa ở trong cái smart contract này. Thì họ lúc đấy họ mới có thể rút được cái số tiền đấy về cái địa chỉ ví của họ. Tiếp theo thì ờ, các bên tham gia thường tương tác với hợp đồng Malo bằng cách tạo ra các giao dịch và sử dụng raw token để xác thực vai trò cũng như quyền hạn của họ. Thì như em cũng giải thích rồi đấy, khi mà một bên muốn tạo ra một cái giao dịch để tương tác với hợp đồng, ví dụ như là muốn chuyển tiền vào hợp đồng, hay là muốn trả lời một cái câu hỏi gì đó, hay là muốn rút tiền, thì cái giao dịch đấy họ phải sử dụng cái raw token của họ. Cái đầu vào của giao dịch đấy phải có cái raw token để xác thực là họ chính là cái người được phép thực hiện cái hành động đấy, chứ không phải bất kỳ ai đều có thể chuyển tiền vào hợp đồng, hay bất cứ ai đều có thể rút tiền ra khỏi hợp đồng được. Mà chỉ có người nào có cái raw token đấy trong cái ví của họ và tạo ra một cái giao dịch có sử dụng cái raw token đấy, thì họ mới được quyền thực hiện cái hành động đấy trong hợp đồng. Còn cái cuối cùng là các bên tham gia sẽ rút tiền từ một cái smart contract đặc biệt tên là payout bằng cách sử dụng raw token của họ. Thì em vừa tích ở bước trước rồi đấy. Ok. Ờ, Chúng ta đi thêm một chút về cái đi lốt một chút về phần lý thuyết rồi sẽ chuyển ngay sang phần thực hành. Thì cái ờ, đây là một cái sơ đồ về một cái vòng đời của một cái hợp đồng Malo. Thì đầu tiên là người dùng sẽ ờ, chọn ra hợp đồng Malo mà họ muốn triển khai, muốn sử dụng trên blockchain, cũng như xác định những cái tham số của cái hợp đồng đấy. Ví dụ như là thời hạn là bao giờ này, tiền chuyển vào là bao nhiêu này. Ờ, Tương tự như vậy, khi mà người ta dùng đã chọn xong hợp đồng người ta muốn chạy và xác định xong những cái tham số được sử dụng trong hợp đồng đấy, thì người dùng sẽ submit một cái transaction, sẽ tạo ra một cái transaction và gửi cái transaction đấy lên blockchain để tạo ra hợp đồng này trên blockchain. Thì khi mà tạo cái hợp đồng đấy lên blockchain ấy, thì bản chất nó sẽ tạo ra một cái OTO mới trong cái smart contract payout application script này. Đấy, thì cái smart contract này nó sẽ quản lý và nó sẽ thực hiện những cái bước tiếp theo của hợp đồng của chúng ta, đúng không ạ? Thì trong cái giai đoạn tiếp theo ấy, thì tùy tùy vào những cái thiết kế của hợp đồng, có thể là hợp đồng sẽ, nếu mà hợp đồng kết thúc thì cái trạng thái tiếp theo của hợp đồng sẽ là finish. Còn nếu mà hợp đồng sang cái giai đoạn chờ người dùng thực hiện một cái hành động nào đó, ví dụ như là chuyển tiền vào hợp đồng, hay là đưa ra một lựa chọn cho một câu hỏi gì đó, thì người dùng sẽ phải ờ, quyết định xem là cái hành động mà anh ấy cần thực hiện là gì. Sau đó thì ví dụ như là hành động đó có thể là deposit này, hoặc là có thể cung cấp một cái lựa chọn này, hoặc là có thể notify này. Sau khi người dùng đã quyết định cái hành động mà anh ấy muốn thực hiện là gì, thì anh ấy sẽ phải tạo ra một cái giao dịch và ghi cái hành động mà anh ấy muốn ấy vào trong cái redeemer của cái giao dịch đấy, và gửi cái giao dịch đấy lên blockchain. Thì khi mà gửi lên blockchain thì cái cái smart contract này nó sẽ kiểm tra xem cái hành động của anh ấy có hợp lệ không. Nếu mà hợp lệ thì nó sẽ update
nó sẽ cập nhật lại cái trạng thái của hợp đồng sang cái giai đoạn mới. Còn trong trường mà hành động của người dùng không hợp lệ, ví dụ như là không chờ người dùng chuyển vào 100 ADA mà người dùng chỉ chuyển vào 50 ADA chẳng hạn, hoặc là ví dụ người hợp đồng đang chờ ờ, chủ doanh nghiệp chuyển tiền vào mà người dùng lại sử dụng cái vai trò là kế toán chuyển tiền vào hợp đồng chẳng hạn, thì hai cái vai trò này không hợp nhau, thì đấy là một cái hành động không hợp lệ. Thì trong trường hành động không hợp lệ thì giao dịch đấy sẽ bị từ chối, và cái tình trạng của hợp đồng thì đấy được giữ nguyên như cũ. Còn trong trường hợp mà hợp đồng của chúng ta bước sang cái giai đoạn mà time out ấy, tức là hết hạn ấy, thì người dùng cũng cần gửi một cái giao dịch mà cái redeemer dẫn để cái ờ, cái smart contract cập cái smart contract Malo application script này nó cập nhật cái tình trạng của hợp đồng của chúng ta sang cái giai đoạn tiếp theo, có trong cái phần continuous của cái phần timeout ấy. Để có thể anh chị có thể quên cái phần này để em vào cái playground này, uh, properly này. Đây ví dụ như là trong sử dụng một lệnh grant ấy, và trong trường hợp mà timeout ấy, đấy thì hợp đồng cần chúng ta hiện một cái giao dịch để nó chuyển từ cái trạng thái timeout này sang cái trạng thái, sang cái phần tiếp theo của hợp đồng, tức là sang cái phần close này, hoặc là sang bất kỳ cái công sang bất kỳ cái giai đoạn nào mà chúng ta thiết kế. Ví dụ như thế. Còn trong trường hợp mà chúng ta ờ, trong trường mà hợp đồng bước sang giai đoạn thanh toán bằng cái có lệnh pay ấy, thì nó sẽ chuyển tiền từ cái smart contract Malo application script này sang cái smart contract payout script, và người dùng này cần submit một cái transaction để có thể rút số tiền mà họ hưởng mà họ thừa hưởng từ cái Malo payout script này về cái địa chỉ của họ. Thì đấy là toàn bộ cái vòng đời của một cái hợp đồng Malo khi mà nó được triển khai trên blockchain Cardano. Thì ờ, tương tự những cái giai đoạn trong cái vòng đời này thì cái công cụ Malo Seli của chúng ta cũng có những cái câu lệnh để chúng ta có thể ờ, thực hiện được những cái bước tương ứng với những cái giai đoạn trong cái hợp đồng Malo này. Thì cụ thể những cái câu lệnh này như nào, thì ở trong cái công cụ Malo Seli ấy, các câu lệnh đó được chia thành hai nhóm chính, bao gồm là một cái nhóm câu lệnh cấp cao và một cái nhóm câu lệnh cấp thấp. Ví dụ như là khi mà em viết Malo Seli này trừ F này, đấy, thì ừm, đây anh chị có thể đây là những cái câu lệnh mà nó hỗ trợ nhé. Thì ở đây nó có hai cái nhóm chính là những cái câu lệnh cấp cao và những cái nhóm câu lệnh cấp thấp. Ngoài ra thì nó sẽ có một cái số option để chúng ta sử dụng. Ví dụ như option Babbage era là ờ, khi mà chúng ta sử dụng cái công cụ này với cái số cái ờ, theo kỷ nguyên Babbage, và khi mà chúng ta sử dụng cái Malo series với cái nốt Cardano sử dụng cái số cái Conway, tức là cái số cái mới nhất ấy, thì chúng ta cần sử dụng cái option này thì chúng ta nó mới biết để kết nối đến nó mới biết để sử dụng những cái parameter ấy, những cái tham số tương ứng với cái số cái ở cái kỷ nguyên mới nhất. Tại vì mỗi cái số cái nó sẽ khác nhau một số cái tham số, ví dụ như là số phí hay là những cái giới hạn gì đó tùy theo từng cái số cái. Thì với những cái nhóm câu lệnh cấp cao ấy, thì nó cho phép chúng ta tạo ra những cái giao dịch để thực hiện những cái giai đoạn trong hợp đồng mà chúng ta không còn phải quan tâm nhiều lắm đến ờ, những cái dữ liệu cần thiết cho các giao dịch đấy. Ví dụ như là ờ, khi mà anh chị chạy khi mà anh chị tạo ra giao dịch để tương tác với hợp đồng viết bằng Bluetooth language ấy, tức là ngôn ngữ Bluetooth ấy, thì anh chị cần phải bị quan tâm đến là datum của nó là gì, xong rồi cái validator của nó là gì, redeemer của nó là gì, đúng không? Thì nếu mà chúng ta sử dụng những cái câu lệnh cấp cao này thì nó sẽ ẩn hết đi những cái thông tin đấy, mà chúng ta chỉ cần quan tâm đến là cái bước tiếp theo mà chúng ta muốn là gì, là deposit hay là choice, chuyển tiền vào hay là đưa ra một cái lựa chọn.
và chúng ta nếu mà chuyển tiền chúng ta chuyển tiền bao nhiêu, nếu mà đưa ra lựa chọn thì chúng ta chọn cái là chọn cái chọn cái câu trả lời gì, ví dụ thế. Còn đối với những những cái câu lệnh trong cái nhóm lệnh cấp thấp thì nó sẽ cho ta ừm, đi vào sâu hơn, tức là lúc này chúng ta có thể tạo ra những cái đề từng những cái validator, những cái redeemer sâu hơn cho từng cái giai đoạn, thì chúng ta sẽ có thể ờ, ờ, chúng ta có thể can thiệp sâu hơn vào từng cái bước trong cái giai đoạn đấy. Tuy nhiên thì để cho đơn giản thì trong cái buổi học ngày hôm nay thì em sẽ chỉ hướng dẫn mọi người cách sử dụng những cái câu lệnh cấp cao thôi, để chúng ta có thể bỏ qua những cái lý thuyết liên quan đến cái ngôn ngữ Bluetooth và tập trung vào ờ, những cái kiến thức mà chúng ta học về Malo. Thế thì khi mà chúng ta sử dụng những cái công cụ những cái câu lệnh của cấp cao ấy, thì nó, nó cũng tương ứng như cái vòng đời của Malo mà em vừa vừa giải thích ở bước trước ấy. Thì đầu tiên là người dùng cũng cũng chọn ra cái hợp đồng mà người ta muốn muốn triển khai lên blockchain, và tương ứng với những hợp đồng đấy là những cái tham số của nó cần thiết là gì. Thì để chọn hợp đồng thì ở đây có hai cách. Một là sử dụng cái câu lệnh tên là Malo-Sally template này, để sử dụng ngay những cái mẫu hợp đồng đã có sẵn trong cái kho thư viện của Malo. Hay ngoài ngành ra thì còn có một cái hướng khác là chúng ta có thể tạo ra hợp đồng trên cái Malo Playground, có thể là bằng kéo thả Blockly hoặc là bằng những cái chương trình Haskell hoặc JavaScript. Sau khi chúng ta tạo hợp đồng trên Malo Playground xong thì chúng ta sẽ download cái hợp đồng đấy theo theo cái định dạng là JSON. Đây để em sang cái phần Malo nhé. Ví dụ em mở một cái hợp đồng mẫu này, uh, Blockly này. Đấy, thì khi mà chúng ta tạo ra thiết kế xong một cái hợp đồng chúng ta trên Malo Playground, anh chị ấn vào cái chỗ Send to Simulator này. Sau khi chúng ta điền hết những cái tham số mà chúng ta cần sử dụng trong hợp đồng này, thì chúng ta có thể ấn vào chỗ download as session này. Thì nó sẽ tải cái nội dung của hợp đồng chúng ta theo cái định dạng JSON. Thì khi mà đã có hợp đồng theo cái định dạng JSON đấy thì chúng ta sẽ dùng cái ngôn ngữ, sử dụng cái công cụ Malloc này để triển khai hợp đồng đấy lên blockchain bằng ờ, bằng hai khối lệnh, bằng hai cái câu lệnh là Malloc-Sally run initialize và Malloc-Sally run execute. Cái initialize này thì nó sẽ sử dụng cái file hợp đồng của chúng ta theo cái định dạng JSON ấy làm đầu vào, và nó sẽ xào nấu, nó sẽ chế biến để thành ra một cái file ờ, có chứa tất cả những cái thông tin mà nó cần thiết, bao gồm cả cái nội dung ờ, hợp đồng của chúng ta, những cái tham số mà chúng ta sử dụng, kèm theo đó là những cái nội dung của những cái smart contract ờ, dùng để quản lý hợp đồng và payout ấy. Những cái smart contract mà mà bên IOG họ viết ra ấy. Đấy. Thì khi mà đã có cái file chứa tất cả những cái nội dung cần thiết đấy rồi, thì bước tiếp theo là chúng ta sử dụng cái câu lệnh là Malloc-Sally run execute để sử dụng những cái dữ liệu được tạo ra trước đó, thì cái câu lệnh này sẽ tạo ra một cái giao dịch, và nó sẽ sử dụng cái cái chữ ký của chúng ta để ký vào, để sử dụng cái signing key của chúng ta để ký vào cái giao dịch đấy và gửi cái giao dịch đấy lên blockchain. Thì khi mà gửi cái giao dịch đấy lên blockchain thì lúc này hợp đồng của chúng ta đã được chính thức được tạo ra, được và được triển khai lên blockchain. Thì tiếp theo ờ, khi mà hợp đồng của chúng ta đã được tạo ra trên blockchain rồi, thì nó sẽ bước sang những cái giai đoạn tùy theo chúng ta thiết kế. Ví dụ như là khi mà đến giai đoạn người dùng thực hiện một cái hành động gì đó, chuyển tiền vào hợp đồng hay là trả lời những một câu hỏi đó chẳng hạn, thì lúc này người dùng cần phải sử dụng cái câu lệnh là Malo run prepare để chuẩn bị những cái dữ liệu cần thiết cho bước tiếp theo của hợp đồng.
Ví dụ như là nếu bước tiếp theo của hợp đồng là chuyển tiền vào hợp đồng đúng không, thì chúng ta cần phải chuẩn bị những cái dữ liệu cần thiết, ví dụ là số tiền cần chuyển là bao nhiêu này, ai sẽ là người chuyển vào này, vân vân. Thì sau khi chạy cái câu lệnh run repair này xong thì nó sẽ tạo ra một cái file có những cái nội dung tương ứng với cái giai đoạn tiếp theo của hợp đồng, và chúng ta sẽ cầm cái file đấy, làm đồ vào cho cái công lệnh malo run execute này, thì nó sẽ tạo ra cái giao dịch dựa theo cái giai đoạn tiếp theo của hợp đồng ấy, và nó sẽ gửi cái giao dịch đấy lên blockchain để tương tác với cái hợp đồng của chúng ta. Và nếu mà cái giao dịch đấy chúng ta hợp lệ thì hợp đồng của chúng ta được sẽ được chuyển từ cái giai đoạn cũ sang cái giai đoạn mới. Từ giai đoạn cũ sang giai đoạn mới ở đây có nghĩa là gì? Có bản chất của nó thì nó sẽ là như anh chị như em đã giải thích lúc trước ấy, thì cái hợp đồng Malo của chúng ta được lưu trữ trong cái datum của cái smart contract là Malo application script đúng không? Thì việc chuyển từ giai đoạn cũ sang giai đoạn mới, hay là từ cái tình trạng cũ sang cái tình trạng mới ấy, thì bản chất của nó là ờ, nó sẽ spend đi, nó sẽ tiêu thụ đi cái UTXO cũ thôi, và nó sẽ tạo ra một cái LTO mới. Và cái giai đoạn cái tình trạng hợp đồng của chúng ta sẽ được cái tình trạng mới của chúng ta sẽ được lưu vào trong cái datum của cái OTO mới. Thì đấy là cái cách mà ờ, Malo nó cập nhật trạng thái từ cái trạng thái này sang trạng thái tiếp theo đến hết vòng đời của nó. Vậy thì ví dụ là trong trường hợp mà hợp đồng của chúng ta đến cái giai đoạn thanh toán tiền ấy mà chuyển sang cái payout script ấy, thì chúng ta cần sử dụng cái lệnh này, cái mà nó xử lý run withdraw này, để tạo ra một cái transaction rút tiền từ cái smart contract payout. Và khi mà chúng ta rút thành công thì tiền sẽ được chuyển từ cái smart contract payout đấy về cái địa chỉ ví của chúng ta. Thì đây là những cái câu lệnh mà chúng ta cần sử dụng để có thể triển khai một cái hợp đồng Malo lên blockchain, cũng như tương tác với nó từ đầu đến cuối cái vòng đời của nó. Thế đấy là đã hướng dẫn anh chị hết những cái phần lý thuyết mà chúng ta cần quan tâm cho cái công cụ Malloc này. Thì không biết anh chị có câu hỏi gì không? Buổi học ngày hôm nay nó sẽ hơi nặng về phần kỹ thuật, và cũng sang cái phần khó rồi, nên là có thể anh chị sẽ khó có thể nắm bắt được hết tất cả nội dung của chương trình này, của cái buổi học này. Thì ờ, sau cuộc họp này thì khi mà anh Jimmy anh ấy upload đăng tải lên cái video xem lại ấy, thì anh chị có thể xem lại cái video đấy, và em sẽ tạo ra những cái máy ảo được cài sẵn những cái công cụ mà chúng ta sẽ sử dụng trong buổi học. Anh chị chỉ cần kết nối vào cái máy ảo đấy, và chúng ta thực hiện những cái lệnh mà em sẽ giới thiệu ở phần tiếp theo, để chúng ta có thể thực hành lại những cái kiến thức mà chúng ta đã học trong buổi ngày hôm nay. Thì ờ, nó sẽ giúp cho anh chị hiểu rõ hơn về cái công cụ Malloc này. Ok, em sẽ bước sang phần thứ hai của cái bài học ngày hôm nay, là hướng dẫn cài đặt Malloc. Thì đây em ok, thì ở đây em hướng dẫn qua về cách cài đặt thôi. Ờ, để ví dụ như anh chị muốn tự mình cài máy ảo và muốn chạy nó trên mainnet chẳng hạn, thì anh chị đã có thể cài đặt được. Còn nếu mà anh chị không muốn cài máy ảo, hoặc là không có thời gian để cài máy ảo, thì anh chị cứ nhắn cho em sẽ cung cấp những cái máy ảo đã cài sẵn những cái công cụ cần thiết ở trên cái mạng pre-production, và chúng ta sẽ phải bắt tay ngay và thực hành ngay lập tức trên cái máy ảo đấy. Ờ, ờ, Trước đây khi mà em và anh Jimmy ờ, chuẩn bị cái nội dung bài học ngày hôm nay ấy, thì em và anh Jimmy có có bàn với nhau là sử dụng nền tảng là Dimetrodon này. Đây là của một
mà công ty TXFi, tên công ty của họ là TXFi, họ tạo ra một cái platform này. Cái mục đích, cái tác dụng của platform này nó cung cấp những cái máy ảo đã được cài sẵn những cái công cụ ờ, của cái hệ sinh thái Malo, của cái hệ sinh thái Cardano. Và công cụ này được tất cả những cái máy ảo mà họ tạo ở đây đều là miễn phí, tại vì nó được tài trợ bởi Cardano Foundation. Thì ban đầu em với anh Jimmy cũng bàn với nhau là hướng dẫn mọi người cách tạo những cái máy ảo trên này để sử dụng. Nhưng mà khi mà em thử tạo một cái máy ảo trên này ấy, thì cái phiên bản Malo City của họ đang cài sẵn. Đúng rồi, đang đang lỗi rồi anh, đúng rồi anh đang nó không, nó đang là phiên bản cũ, cho nên nó không tương thích được với cái download sử dụng cái số cái kỷ nguyên Conway mới nhất. Từ cái phiên bản Malo series của họ đang tương thích với cái số cái cũ, số cái ba bề cho nên chúng ta hiện tại là chúng ta không thể sử dụng, không thể thực hành ngay trên cái platform này được. Cho nên là em sẽ hỗ trợ mọi người cái phần máy ảo đấy. Thì ở đây em phải dẫn qua những cái bước cần cài đặt thôi. Còn khi mà nếu mà anh chị sử dụng cái máy ảo mà em cài sẵn ấy, thì chúng ta không cần phải quan tâm đến những cái phần này đâu. Thì các cái cần chuẩn bị thì chúng ta cần chuẩn bị một cái máy ảo. Ờ, em khuyên dùng là dùng máy ảo Linux, tại vì nếu mà dùng Windows thì nó sẽ không hỗ trợ tất cả những cái công cụ cần thiết để có thể cài được cái download và Malocely đâu. Nếu mà anh chị muốn cài trên trên Windows thì chúng ta sẽ cần một cái phần mềm để tạo ra máy ảo Linux trên Windows, và chúng ta cài cái Malocely và cái download của chúng ta trên cái máy ảo đấy. Thì cái cấu hình tối thiểu đó là cái CPU 64 bit này, và 4 core, 4 lõi CPU này, 16 GB RAM này, và tối thiểu là 50 GB SSD. Nếu mà anh chị muốn chạy trên testnet, còn nếu mà muốn chạy trên mainnet thì chúng ta phải nâng cái số GB ổ cứng này lên khoảng 300 GB chẳng hạn. Tiếp theo là những cái cách cài đặt trên cái cách cài đặt Cardano này. Thì ở đây em có để hai cách, và em có nốt đây là chúng ta nên dùng cái cách đầu tiên. Tại vì cách đầu tiên là chúng ta tải sẵn những cái ờ, công cụ Malocd và Cardano mà họ đã build sẵn, và chúng ta chỉ phải sử dụng thôi. Còn nếu một cách chúng ta sử dụng cái cách thứ hai ấy, thì chúng ta build lại số code từ đầu ấy, thì có thể mất đến 3 đến 4 tiếng thì mới build được xong những cái công cụ mà họ đã build sẵn cho chúng ta. Sau khi cài đặt xong cái Cardano này, thì đến bước tiếp theo là chúng ta sẽ chạy cái download này để nó đồng bộ tất cả những cái dữ liệu đang có trên blockchain về cái máy mà chúng ta cài đặt. Thì đây, ở đây em đã ghi hết những cái bước mà chúng ta cần thiết rồi. Thì khi mà chúng ta chạy đồng bộ xong, nếu mà chạy cài đặt cái download mà ở trên mạng pre-production ấy, thì nó phải mất khoảng 8 đến 12 tiếng, tùy cái tốc độ mạng của chúng ta thì nó mới đồng bộ xong tất cả dữ liệu blockchain được. Còn nếu mà lên mainnet thì có thể lâu hơn, phải mất đến 1 đến 2 ngày. Thì sau khi mà anh chị đổ bộ xong dữ liệu nhé, thì chúng ta tắt cái download này đi, và chúng ta chuyển sang một cái bước tiếp theo là build cái Malocely này. Thì tương tự như là đây là tất cả những cái bước mà chúng ta cần làm để build được cái Malocely đấy. Thì khi mà chúng ta build xong Malocely rồi, thì bắt đầu chúng ta bật lại cái download này lên, và chúng ta bắt đầu sử dụng cái công cụ Malocely này để nó kết nối đến cái download này, và chúng ta bắt đầu thực hành. Thì đấy là tất cả những bước mà chúng ta cần thực hiện để có thể cài đặt được cái công cụ Malocely này vào cái máy của chúng ta từ đầu. Vậy như em nhắc lại, thì nếu mà anh chị cần thực hành thì có thể nhắn cho em sẽ cung cấp máy ảo cho anh chị. Tuy là chúng ta cũng cần biết một số cái kiến thức cơ bản về cách sử dụng terminal, cũng như cách hiểu những cái câu lệnh cơ bản về của Cardano Sally ấy, để chúng ta ờ, khi mà chúng ta thực hành thì chúng ta có thể thực hành bắt tay vào luôn, tránh trường hợp mà chúng ta lại mất thời gian tìm hiểu lại những cái công cụ cơ bản đấy nữa. Ok, nên tự tạo để sau này còn còn biết thiết lập. Ok. Vâng.
anh chị có thể tự tạo được. Nếu mà tự tạo mà gặp vấn đề gì mà đã vướng đâu thì có thể nhắn lên nhóm lại hỏi em sẽ hướng dẫn thêm. Tiếp theo là sang đến cái phần thứ ba của bài học ngày hôm nay. Thì cái phần này thì em sẽ hướng dẫn anh chị cách sử dụng cái Malo CLI để triển khai các hợp đồng giao dịch tài sản có ký quỹ trên mạng pre-auction. Thì anh chị có nhớ cái hợp đồng này không ạ? Cái hợp đồng này là mua bán tài sản nhưng mà sử dụng hợp đồng Malo để thực hiện giao dịch, thực hiện thanh toán cho cái tài sản đấy. Và trong trường hợp mà người mua và người bán xảy ra xung đột thì sẽ cần một bên trung gian để đứng ra ờ, giải quyết xem ai là người đúng trong cái xung đột đấy. Ví dụ là đây là hợp đồng mẫu của cái chương trình thực hiện giao dịch có ký quỹ trên mạng Vibration này. Thì đầu tiên là em sẽ nhắc lại một chút cách mở hợp đồng này được thiết kế nhé, để chúng khi mà chúng cho nó bắt đầu tay vào thực hành thì sẽ không cần phải để ý đến cái phần này nữa. Thì đầu tiên là người mua sẽ chuyển cái số tiền họ dùng để thanh toán cho người bán vào hợp đồng. Thì cái bước này người ta gọi là bước ký quỹ. Nhưng mà chuyển thì sẽ chuyển vào cái tài khoản nội bộ hồng của người bán này. Sau khi chuyển xong thì hợp đồng sẽ đưa ra một cái câu hỏi là mọi thứ có ổn hay không, và người trả lời câu hỏi này sẽ là người mua. Nếu mà anh ấy tạo ra một cái giao dịch xác nhận là mọi thứ đều ổn thì hợp đồng sẽ kết thúc, và lúc này khi mà hợp đồng close thì bản chất của nó là nó sẽ chuyển tiền từ trong cái tài khoản đồng bộ của hợp đồng ra bên ngoài cái địa chỉ ví tương ứng, đúng không? Thì trước đấy là người mua đã chuyển tiền vào tài khoản đồng bộ của người bán rồi, cho nên là các bước close này thì nó sẽ chuyển tiền từ tài khoản đồng bộ của người bán về cái địa chỉ ví bên ngoài của người bán. Đến cái còn trong trường hợp mà người mua chọn có vấn đề xảy ra, tức là trả lời cho cái câu hỏi là có vấn đề xảy ra này, và khi đó thì hợp đồng sẽ ờ, chuyển lại tiền từ cái tài khoản nội bộ của người bán trả lại cho cái tài khoản nội bộ của người mua. Và sau khi đã chuyển xong thì lúc này hợp đồng sẽ hỏi người bán xem là có thật sự là có vấn đề xảy ra hay không. Nếu mà người bán xác nhận là có vấn đề xảy ra thì hợp đồng sẽ kết thúc và tiền sẽ được chuyển từ cái tài khoản nội bộ của người mua về cái địa chỉ ví bên ngoài của người mua. Còn trong trường mà người bán báo là không không có vấn đề gì xảy ra cả, thì tức là lúc này là người mua và người bán đang xảy ra một cái mâu thuẫn với nhau. Thì vậy hợp đồng sẽ hỏi người trung gian xem ờ, có loại bỏ cái khiếu nại của người mua hay không, hay là xác nhận là có vấn đề, thật sự có vấn đề xảy ra. Nếu mà người trung gian ờ, loại bỏ cái khiếu nại của người mua ấy, thì tiền sẽ được trả lại về cái về cái địa chỉ ví bên ngoài của người bán. Còn nếu mà người trung gian xác nhận là thực sự là có vấn đề xảy ra thì hợp đồng sẽ close. Bởi vì lúc trước là nó đã chuyển tiền từ tài khoản đồng bộ của người bán về cái tài khoản đồng bộ của người mua rồi, cho nên là khi mà nó close ở bước này thì tiền sẽ được chuyển từ tài khoản đồng bộ của người mua về cái địa chỉ ví bên ngoài của người mua. Thì đấy là toàn bộ cái thiết kế của hợp đồng giao dịch tài sản có ký quỹ. Thì để có thể triển khai và thực hiện các hợp đồng này trên blockchain thì chúng ta sẽ có bốn cái bước chính cần phải thực hiện. Thứ nhất là tạo cái địa chỉ ví của các bên liên quan này, ví dụ như là bên người bán này, bên người mua và bên trung gian này. Sau đó chúng ta chuyển chuyển cái ADA vào mỗi cái tài khoản, để những cái tài khoản đấy có ADA để có thể tạo ra những cái giao dịch, và tương tự như thế chuyển tiền ký quỹ hợp đồng. Sau khi đã có những cái địa chỉ ví của các bên liên quan xong, và mỗi cái địa chỉ ví đã có một số lượng ADA nhất định, thì chúng ta bước sang bước tiếp theo là thiết lập những cái tham số mà chúng ta sẽ sử dụng trong hợp đồng đấy. Sau khi đã thiết lập xong những cái tham số thì chúng ta sẽ ờ, chuyển sang bước thứ ba là tạo ra những cái raw token.
và gửi những cái NFT raw token đấy đến những cái địa chỉ ví của các bên tự ứng. Và cuối cùng là chúng ta sẽ bắt tay vào việc triển khai và tương tác với hợp đồng Maro này lên blockchain. Thì trong cái bước số 4 này thì nó có tổng cộng là 7 cái giao dịch. Thì đây là em đang dựng lại một cái kịch bản là ví dụ ờ, người mua và người bán ờ, người mua và người bán xảy ra mâu thuẫn và người trung gian đứng ra giải quyết cái mâu thuẫn đấy, và cái người trung gian đấy người ta bác bỏ cái khiếu nại của người mua, và do đó thì hợp đồng sẽ trả cái số tiền thanh hợp đồng sẽ thanh toán cái số tiền cho người bán, đúng không ạ? Thì cái giao dịch đầu tiên là người trung gian sẽ ờ, là ở đây em sử dụng cái vai trò người trung gian sẽ là người chuyển cái hợp đồng này lên blockchain. Sau đó giao dịch thứ hai là người mua sẽ gửi tiền vào tài khoản nội bộ của người bán. Cái giao dịch thứ ba là người mua sẽ gửi một khiếu nại rằng là tôi chưa nhận được hàng. Cái giao dịch thứ tư là người bán sẽ phản biện rằng là hàng đã được ra rồi. Và cái giao dịch số 5 là người trung gian đứng ra bác bỏ cái khiếu nại của người mua. Và cái giao dịch số 6 là dùng để cái giao dịch số 6 và giao dịch số 7 dùng để người bán và người mua rút tiền từ cái smart contract payout về cái địa chỉ ví của họ. Ok thì ờ, đầu tiên sẽ bước vào cái bước đầu tiên của cái phần này. Thì đầu tiên là em sẽ thực hiện những cái câu lệnh này. Mà nếu mà anh chị sử dụng một terminal nhé thì anh chị có thể copy câu lệnh này, xong anh chị vào terminal này, anh chị paste vào đây và anh chị ấn enter thì nó sẽ chạy cái câu lệnh đấy. Đây, ở đây là câu lệnh này nó tạo ra một cái thư mục tên là escrow contract này. Còn nếu mà anh chị sử dụng cái Jupyter Lab này thì anh chị cần ấn vào cái dòng tự ứng của cái câu lệnh đấy, của câu lệnh đấy, và anh chị ấn vào cái nút run này thì nó sẽ chạy cái câu lệnh đấy. Đấy. Cái câu lệnh này chúng ta chuyển ở trong cái terminal ấy, chúng ta chuyển đến chúng ta di chuyển vào cái thư mục này, và tiếp theo là em sẽ in ra cái thư mục hiện tại của cái terminal. Cái đây là nó đang ở trong cái thư mục là notebook này, xong rồi escrow contract này, tức là nó đang nằm trong cái thư mục này. Đấy. Tiếp theo cái cái, cái câu lệnh tiếp theo em sẽ tạo ra những cái signing key và verification key của những cái bên tham gia hợp đồng, ví dụ bao gồm là của người mua này, của người bán này và của người trung gian này, bằng cái công cụ tên là Cardano CDI. Thì khi mà em chạy cái câu lệnh này thì nó sẽ tạo ra 6 cái file tương với ba ba bên tham gia vào hợp đồng. Mỗi bên sẽ có hai cái file, một cái file lưu signing key là dùng để ký cái giao dịch sau này, còn một một cái file lưu cái verification key, và cái file verification key này thì chúng ta sẽ dùng để tạo ra cái địa chỉ ờ, tạo ra cái địa chỉ ví dựa vào cái file verification key này. Như anh Jimmy anh ấy có nhắn trong ấy, có nhắn trong phần chat ấy, signing key là bằng private, còn verification key là bằng public key. Thế thì khi mà chúng ta đã có hai file signing key và verification key rồi thì lúc này em sẽ chạy cái lệnh tiếp theo là cái canonically address này, để tạo ra cái địa chỉ của từng bên tham gia từ cái cái file verification key mà chúng ta tạo ở bước trước. Thì ở đây ba cái lệnh tương với ba người, và cái lệnh ls cuối cùng là list ra những cái file mà chúng ta đã tạo, chúng ta đã có trong cái thư mục hiện tại này. Đây, sau khi tạo xong thì nó sẽ có ba file này, và khi mà chị xem cái nội dung trong file ấy, thì nó sẽ tương với cả nó sẽ chứa ba cái địa chỉ của ba người. Đấy. Tiếp theo là ở đây em sẽ lưu lại những cái đường dẫn
đến cái file signing key cũng như là cái địa chỉ ví của các cái bên tham gia vào hợp đồng và những cái biến như này, để sau này em có thể sử dụng những cái biến này ở những cái bước tiếp theo mà chúng ta không cần phải viết lại những cái thông tin này nữa. Thì ở đây em gắn, ví dụ như là gắn đường dẫn đến cái file signing key của người trung gian này vào cái biến như này, và em gắn cái địa chỉ ví của người trung gian vào cái biến mediator address này, và khi mà em chạy cái khối lệnh này, và tiếp theo em in ra cái địa chỉ ví của người trung gian, của người mua và người bán này. Vậy thì nó sẽ in ra những cái địa chỉ ví tương ứng của các bên của các bên trung gian, chính là cái nội dung mà em đã lưu vào trong những cái biến mà em đã gắn ở bên trên này. Vậy thì sau khi đã tạo xong địa chỉ ví, xong cái hai cái file signing key và verification key, thì bước tiếp theo thì em sẽ chuyển cái test ADA trong cái mạng pre-version vào từng cái địa chỉ tướng để chúng ta có test ADA để sử dụng trong những cái bước tiếp theo. Thì ở đây em mở cái ví Lovelace của em ở trong cái mạng pre-version này, em muốn gửi ra. Sau đó thì đầu tiên là em ở đây em có nốt sẵn là chuyển 50 ADA vào ví của người trung gian này, thì em copy cái địa chỉ ví của người trung gian này sang cái phần này, em điền địa chỉ ví trung gian đây, và đây là 50 này. Sau đó là 240 ADA vào ví của người mua này, em áp một cái bundle mới này. Ờ, ở đây là điền địa chỉ ví của người mua này, đây là 240 ADA này. Tiếp theo là 30 ADA vào ví của người bán, đây là copy ví của người bán này. Xong rồi em thêm một cái bundle mới này, ở đây là 30 ADA này. Ok, thì sau khi review lại cái transaction này thì chúng ta sẽ ấn confirm để thực hiện cái giao dịch này. Và cần phải đợi một lúc để cái giao dịch này được nó gửi đến mạng blockchain, và phân phát tán đến những cái node trong cái mạng pre-version. Thường thì nó sẽ mất tối đa là 20 giây, có thể là nhanh hơn. Ở đây em có một số cái lệnh để kiểm tra cái tài khoản, số dư tài khoản trong địa chỉ ví của từng người, hay nói chính xác hơn là những cái UTO có trong địa chỉ ví của từng người. Thì ví dụ khi mà em chạy cái lệnh này, vậy ở đây anh chỉ thấy là nó đã bắt đầu, nó đã nhận được cái số tiền mà em đã gửi này. Ở đây là các UTO của người trung gian nhé, thì em sử dụng cái câu lệnh là Canonically Query UTO và chuyển vào cái testnet magic 1, tức là cái mạng ở đây một là tương ứng với cả mạng pre-version. Và tiếp theo là cái địa chỉ mà em muốn kiểm tra, thì ở đây em truyền vào cái biến tương ứng với cả cái địa chỉ ví của người trung gian. Thì khi mà nó truy vấn những cái UTO có trong địa chỉ ví của người trung gian ở trong mạng pre-version, thì nó sẽ hiển thị ra cho chúng ta một cái bảng như này. Và trong cái bảng này thì hiện tại là chỉ địa chỉ ví của người trung gian là chỉ có mỗi duy nhất một cái OTO chứa 50 ADA, hay là tương với cả 50 triệu Lovelace mà em vừa chuyển vào ở cái bước ở cái relay này. Đấy, tương ứng như thế với những cái OTO của người mua thì nó cũng có một cái OTO duy nhất Ờ, chứa có 240 ADA, và của người bán thì cũng có 30 ADA. Ở đây là cái với mỗi cái UTO ấy, thì nó sẽ có một cái ID tương ứng với nó, và cái ID này nó sẽ kết hợp từ cái hash của cái transaction mà để tạo ra cái UTO đấy, và kèm theo là cái chỉ mục đầu ra của cái transaction đấy. Nghe chị biết là một cái transaction thì nó sẽ có thể có nhiều đầu vào và nhiều đầu ra, đúng không ạ? Và ờ, với mỗi đầu ra của một cái transaction nó sẽ tương ứng với một cái UTO mới được tạo ra, thì nó sẽ được đánh số chỉ một từ không đến N. Thì cái
cái đầu ra đầu tiên nó sẽ được đánh dấu từ không, cái đầu ra thứ hai nó sẽ được đánh số là số một, tương tự như thế. Thì cái giao dịch mà em vừa thực hiện để chuyển tiền vào các địa chỉ ví ấy, thì đây là cái mã của giao dịch như này. Và ba đầu ra là ba ba cái OTO tương với ba người. Thì cái đầu ra đầu tiên là sẽ là 50 ADA cho người trung gian. Đầu ra thứ hai nó sẽ tương với cái chỉ mục là một, là 240 ADA cho người mua. Và cái đầu ra thứ ba là 30 ADA là cho người bán. Và còn một cái đầu ra nữa là số tiền thừa còn lại trả lại cho cái địa chỉ ví mà dùng này. Sau khi đã chuyển test ADA vào xong vào những cái địa chỉ ví này xong, thì chúng ta sang bước thứ hai là thiết lập những cái tham số mà chúng ta sẽ sử dụng trong hợp đồng này. Thì em có sẵn một số cái tham số mà em đã điền từ trước. Ví dụ như là cái initial love place, đây em điền là 3 triệu, tức là 3 triệu love place tương với cả 3 ADA ấy. Thì đây là cái số ADA mà cái người tạo hợp đồng ấy sẽ chuyển vào hợp đồng, để mục đích là để nó tạo ra một cái OTO nằm trong cái Malo application script ấy. Tại vì mỗi cái UEO muốn tồn tại được thì nó phải có một số ARA nhất định mà. Thì ở đây em ban đầu em sẽ cái người triển khai cái hợp đồng này người ta sẽ deposit 3 ARA đấy vào hợp đồng để làm sao cho cái OTO ấy được tạo ra. Và tiếp theo cái tham số thứ hai là cái giá của cái sản phẩm mà ờ, được giao dịch trong cái hợp đồng này. Ở đây em điền giá là 200 ARA. Cái tham số thứ ba là cái minimum ADA, tức là cái số ADA tối thiểu mà chúng ta cần phải có trong mỗi UTO. Nó sẽ ít hơn 2 ADA, nhưng mà ở đây em điền 2 ADA cho nó chẵn. Tiếp theo là em sẽ lưu tên của những cái vai trò mà chúng ta sử dụng trong hợp đồng vào những cái biến uh, như này. Ví dụ tên của vai trò người bán thì em ghi là người bán L và B viết hoa này, xong rồi không nó viết liền nhau này, và lưu vào cái biến tên là seller role này. Tương tự thế người mua thì em lưu vào buyer role này, và trung gian thì em lưu vào cái biến tên là mediator role. Đấy, và tiếp theo là em sẽ ờ, khai báo những cái thời hạn mà chúng ta sử dụng trong hợp đồng này. Đầu tiên là now sẽ là lưu cái thời gian hiện tại của chúng ta, tức là bây giờ là 21 giờ 53 đúng không? Thì nó sẽ lưu lại cái thời gian hiện tại nhưng mà theo cái posit time và tính theo millisecond này. Cái posit time này nó sẽ là thời gian tính từ cái ngày mùng 1 tháng 1 năm 1997. Hour ở đây thì sẽ là cái số lượng mili giây có trong một giờ. Với payment deadline là tương với cả cái thời hạn mà người mua cần chuyển tiền vào hợp đồng này. Còn đây ở đây có ghi sẵn những cái chú thích là thời hạn mua khiếu nại này, thời hạn người bán phản biện này, và thời hạn người trung gian đến lúc quyết định này. Để khi mà em thực hiện cái câu lệnh này và em in ra những cái giá trị này, thì nó sẽ in ra là thời gian hiện tại là tương với cả 14 giờ 54 phút theo giờ UTO. Còn nếu UTO cộng 7 thì là 21 giờ 54. Còn đây là cái thời gian mà được hiển thị theo cái định dạng POSIX time. Thì là đây là cái số mili giây tính từ cái thời điểm mà mùng 1 tháng 1 năm 1997 đến bây giờ. Thì tương tự như thế những cái thời hạn khác cũng được chuyển đổi từ cái thời hạn thời hạn mà chúng ta hay sử dụng ra, thời hạn mà chúng ta hay sử dụng ấy, cái thời gian mà chúng ta hay sử dụng ấy, sang cái kiểu định dạng mà bên Malo họ sử dụng là kiểu con POSIX. Để sau khi đã chuyển xong những cái mốc thời gian quan trọng, thì em sẽ bước sang cái bước tiếp theo là tạo ra những cái NFT đại diện cho từng cái vai trò của hợp đồng. Và chúng ta sẽ gửi những cái NFT này đến những cái địa chỉ ví của những cái bên tham gia hợp đồng. Thế em sẽ ở đây chúng ta sẽ học cái lệnh đầu tiên trong cái công cụ Malloc này. Thì như em đã giới thiệu trước ấy, thì khi mà chúng ta sử dụng cái công cụ Malloc này, chúng ta cần phải sử dụng một cái option đây là Conway Era để nó biết được là chúng ta đang kết nối đến cái sổ cái của Cardano theo kỷ nguyên mới nhất, kỷ nguyên Conway. Và tiếp theo chúng ta sử dụng cái lệnh tên là until mint trong cái công cụ Malloc này. Và đây là những cái tham số mà chúng ta truyền vào cho cái lệnh đấy. Issuer tức là ai sẽ là người
tạo ra cái như cái NFT này, ai sẽ là người đúc đúc ra cái NFT này, thì đây em cho ờ, cái người trung gian sẽ là người đúc, người tạo ra những cái NFT đấy. Output file tức là cái file transaction đấy mà chúng ta cần tạo ra, chúng ta có muốn lưu vào đâu không thì đây em không cần lưu thì em sẽ viết như này thì nó sẽ không lưu vào đâu cả. Submit là cái submit 600, tức là cái thời gian mà chúng ta sẽ chờ đợi để giao dịch này được xác nhận. Còn đây là những cái vai trò mà chúng ta sẽ tạo ra này. Đấy như anh chị thấy là nó sẽ bắt đầu bằng cái serial row và hai chấm xong rồi cái địa chỉ, thì cái cú pháp này có nghĩa là nó sẽ tạo ra một cái NFT có tên tương ứng với cái miếng Celero này. Thì anh chị sẽ kéo lên trên này. Đây, có tên là người bán này, và nó sẽ gửi vào cái địa chỉ ví của cái và để vào cái địa chỉ ví được lưu trong cái miếng seller address này. Tương tự như thế, Myro thì nó sẽ tạo ra một cái NFT có cái tên của NFT đấy được tương ứng với cái giá trị được lưu trong cái miếng Myro này, tức là cái tên của nó sẽ là người mua này, và nó gửi về cái địa chỉ ví được lưu trong cái miếng bio address này. Thì khi mà em thực hiện cái câu lệnh này nhé, thì thì chị kéo xuống dưới này để nó hiển thị ra những cái thông tin cơ bản của cái giao dịch mà thực hiện tạo cái NFT này. Cái đây là nó in ra chúng ta một số cái thông tin chính, ví dụ như là cái số tiền, cái phí giao dịch để thực hiện tạo ra cái ba cái NFT này là bao nhiêu, và đây là 0,18 ADA này. Cái kích thước của cái giao dịch này là 433 byte này. Đây là những cái thông tin về cái số bước mà nó thực hiện, và cái bộ nhớ, cái RAM mà nó tiêu sử dụng là bao nhiêu thì ở đây đều là không hết này. Đây, đây là cái policy ID của cái ờ, của những cái entity vai trò ấy mà chúng ta vừa tạo ra. Và như em nói ở phần một ấy, thì mỗi cái hợp đồng nó sẽ có một cái policy ID tương ứng, và chỉ có những cái entity nào được tạo ra bởi cái policy ID này thì mới có thể sử dụng trong cái hợp đồng mà chúng ta đang thực hiện. Để em sẽ in lại những cái OTO đang có trong cái địa chỉ ví của từng bên. Để anh chị thấy là trong địa chỉ ví của người trung gian này thì nó có hai cái OTO, đây mỗi dòng đây là một cái OTO này, và đây là một cái OTO mới này. Đấy. Thì ờ, bởi vì người trung gian là người đứng ra để tạo ra cái NFT này mà, cho nên ban đầu anh ấy có 50 ADA thì anh đã mất một ít để trả phí giao dịch, cũng như là mất một ít để chuyển vào những cái NFT tướng rồi, cho nên anh bây giờ anh còn 46,7 ADA thôi. Và cái OTO thứ hai nó sẽ là cái OTO có 1,03 ADA và đính kèm với cái NFT đại diện cho cái vai trò của cái người trung gian đấy. Và tương tự thế, người mua và người bán cũng có những cái OTO với giá trị là 1,03 ADA và đính kèm theo một cái NFT đại diện cho cái vai trò của người mua và người bán. Thì anh chị để ý là đây là cái một, một cái một cái native token trên Cardano nhé, thì nó sẽ có cái policy ID này và cái token name này. Đấy thì hai cái này cách nhau bởi một cái dấu chấm ở giữa này. Policy ID thì nó sẽ những cái NFT này được có policy ID giống nhau, nó chỉ khác nhau là cái tên token thôi. Thì cái tên token này được viết theo cái định dạng là hexa, tức là thập lục phân ấy. Khi mà chúng ta đổi cái hexa này sang văn bản bình thường thì nó sẽ ra những cái tên token tương ứng mà chúng ta tạo bước trước, ví dụ như là uh, 546E này, thì 546E nó tương ứng với trung gian này. Tương tự thế cái 561 này nó tương ứng với cả người mua này, và 16E này nó tương ứng với cả người bán này. Đấy.
Thì sau khi đã chuyển sau khi tạo xong token và chuyển vào địa chỉ ví của các máy tử, thì em sẽ lưu lại cái những cái ID của từng cái OTO để chúng ta sử dụng ở những cái bước tiếp theo. Thì ở đây mỗi một cái tài khoản, mỗi một cái bên tham gia hợp đồng, em sẽ lưu lại ờ, hai cái hai cái OTO chính, là bao gồm một cái OTO chứa cái empty vai trò của người ta ấy, và cái OTO thứ hai là cái OTO chỉ chứa ADA thôi. Thì bắt đầu là với người trung gian này, cái OTO chỉ chứa ADA này thì nó sẽ là tương ứng với cả cái OTO này đúng không, nó chỉ có chứa ADA thôi. Thì đây em sẽ lưu cái ID của cái OTO đấy, thì sẽ bao gồm là cái transaction hash này, thêm một cái số thăng này, và tiếp theo là cái chỉ mục của cái OTO là ở đây số 0 này. Tiếp theo là cái OTO chứa cái raw token của cái người trung gian, thì chính là cái OTO này. Thì ở đây em cũng copy cái transaction hash này, xong rồi thêm một cái số thăng này, xong rồi copy cái số 3 ở đây này, em điền vào đây. Đấy. Tương tự như thế với người mua và người bán thì chúng ta cũng copy cái OTO chứa ADA, chỉ chứa ADA này, là chỉ là cái này đúng không, copy vào đây, thăng một này, sau đó là OTO chứa cái raw token này, thăng này hai này, và tiếp theo là của người bán thì chỉ chứa ADA là cái OTO này, này. Thăng hai này, và OTO chứa cái raw token của họ là cái OTO này, thăng một, để em kiểm tra lại một lần. Chỉ chứa ADA của trung gian là cái 2B0 này, ok. Chỉ chứa token là 2B3 này, ok. Chỉ chứa ADA của người mua là F61 này, chỉ chứa token của người mua là 2B2 này, ok. Chỉ chứa ADA của người bán là 6 tháng 2, ok. Chỉ chứa token của người bán là B1, ok. Vậy thì sau khi chị đã điền điền ID của từng cái OTO này xong thì chúng ta ấn nút chạy này để nó lưu vào những cái miếng này. Vậy sau khi lưu xong thì tiếp tục là anh chị sẽ copy cái policy ID ở đây, hoặc là copy cái policy ID đấy được, nó giống nhau. Thì anh chị copy này, xong anh chị kéo xuống dưới này, anh chị điền vào cái phần raw currency này. Đây, để vậy chị ấn run để nó lưu lại những cái vào những cái miếng này. Thì ở đây em in ra, ở dưới này em in ra nhé, thì nó sẽ in ra như này. Đây cái policy ID này, chấm thêm cái tên của cái vai trò của người mua, của người bán và của người trung gian. Tại vì những cái khóa lệnh malo xử lý, những cái câu lệnh malo xử lý ấy, thì người ta muốn nhận cái đầu vào là theo cái định dạng là policy ID, xong rồi chấm, xong rồi tên của cái vai trò nữa, chứ không phải là cái mã mã hexa của cái vai trò này. Còn ở đây chúng ta phải ghép cái policy ID mà chúng ta có được ở bước trước, ghép với cái tên của cái vai trò đấy để ra được cái chuỗi như thế này, thì chúng ta mới sử dụng ở trong những cái câu lệnh tiếp theo. Tiếp theo là bước 4 là triển khai và tương tác hợp đồng lên blockchain. Thì đầu tiên là em sẽ sử dụng cái lệnh Malloy template để tạo ra một hợp đồng từ cái kho hợp đồng mẫu của Malo. Thì đây là cái hợp đồng mà em chọn để tạo, là hợp đồng escrow, tức là cái hợp đồng giao dịch tài sản của cái quỹ ấy. Thì khi mà em sử dụng cái lệnh template này để tạo ra hợp đồng này, thì em cần phải truyền vào những cái biến, những cái tham số, truyền vào giá trị cho những cái tham số mà nó được sử dụng trong cái hợp đồng này. Thì đầu tiên là đây chính là những cái tham số mà chúng ta tạo ở bước trước. Đây chính là những cái tham số này này. Vậy thì ờ, chúng ta cũng truyền vào những cái tham số tương ứng. Ví dụ minimum ADA là cái số ADA mà chúng ta sẽ chuyển vào
hợp đồng ban đầu để tạo ra cái OTO mới. Và cái price là cái giá của sản phẩm cần bán này, seller là cái tên của cái vai trò người mua người bán này, tương tự như thế tên vai trò người mua này, tên vai trò của trung gian này, và cái những cái tên thời hạn của cái hợp đồng này. Và sau khi truyền xong những cái giá trị cho những cái tham số này thì chúng ta cần phải ờ, xác định là những cái file đầu ra của cái lệnh này nó sẽ lưu vào đâu. Thì cái file template này nó sẽ tạo ra hai cái file, một cái file lưu cái nội dung của cái hợp đồng, và cái file thứ hai là lưu cái trạng thái ban đầu của hợp đồng đấy. Thì em sẽ lưu vào một cái file tên là test trừ một chấm contract này là để dùng để lưu cái nội dung của cái hợp đồng chúng ta này, và cái file thứ hai là test trừ một chấm state này là dùng để lưu cái trạng thái ban đầu của hợp đồng của chúng ta. Và khi mà em ấn vào cái lệnh run này thì anh chị em để ý cái phần trong cái folder của chúng ta ấy, nó sẽ tạo ra hai cái file mới là contract và state này. Em mở cái file contract này ra thì đây là cái nội dung của hợp đồng chúng ta. Nó cũng tương tự như là khi mà chúng ta vào cái phần vào cái phần này mà chúng ta tải xuống cái JSON ấy, thì nội dung của nó sẽ giống y hệt như cái này đấy. Với cái phần state nó sẽ lưu trạng thái ban đầu của hợp đồng. Thì khi mà chúng ta triển khai hợp đồng này lên blockchain ấy, thì cái trạng thái ban đầu của nó chỉ lưu cái số dư tài khoản của cái người triển khai hợp đồng thôi. Thì lúc này bước tiếp theo là chúng ta sẽ sử dụng cái vai trò người trung gian sẽ là người triển khai hợp đồng này lên blockchain. Thì khi mà anh chị triển khai hợp đồng thì anh sẽ chuyển 3 ADA vào hợp đồng. Thế vậy cái số dư tài khoản đồng bộ của anh ấy sẽ có 3 ADA, và sau này khi mà hợp đồng kết thúc ấy thì anh ấy sẽ có thể rút được cái ba cái ADA ấy ra để chuyển về cái địa chỉ ví của anh ấy. Tiếp theo là cái giao dịch đầu tiên này là cái giao dịch của người trung gian triển khai hợp đồng lên mạng blockchain. Thì đây là cái mô hình những cái UTXO chúng ta sẽ sử dụng và tạo ra trong cái giao dịch đầu tiên này. Thì ban đầu là chúng ta chỉ cần sử dụng một cái OTO có chứa cái ADA của anh ấy để làm đầu vào cho cái giao dịch này. Và khi mà giao dịch này được gửi lên blockchain thì nó sẽ tạo ra ba cái UTXO mới. Nó sẽ tạo ra hai cái UTXO mới. Cái UTXO đầu tiên này là nó sẽ là cái tiền thừa sau khi đã trừ đi cái khoản phí cần thiết để thực hiện cái giao dịch này. Và cái OTO thứ hai là cái ờ, ờ, số số tiền là cái OTO chứa cái nội dung hợp đồng của chúng ta ấy, được quản lý bởi cái Malo script ấy. Và sau khi đã trừ đi hai cái khoản tiền này thì nó sẽ còn lại tiền thừa bao nhiêu tiền đất thì nó sẽ trả về cái địa chỉ ví của chúng ta. Thì đây là cái mô hình, cái biểu đồ của cái giao dịch số một. Thì để ờ, tạo được cái giao dịch số một này thì chúng ta sẽ cần sử dụng hai cái lệnh là manually run initialize và manually run execute. Thì cái initialize thì nó sẽ tạo ra những cái file đuôi chấm malo này lưu toàn bộ những cái nội dung mà chúng ta mà công cụ này người ta cần cho bước tiếp theo. Thì em sẽ chạy cái lệnh này nhé. Để những cái tham số mà chúng ta sử dụng trong cái lệnh này, đầu tiên là có cái ờ, currency của cái role gì tức policy ID ấy, và hai cái file đầu vào của cái nội dung của cái hợp đồng là gì, và cái trạng thái ban đầu của cái hợp đồng của chúng ta là gì. Và khi mà có đầu vào hai cái này rồi thì nó sẽ tạo ra một cái file đầu ra là cái file Mano chứa toàn bộ nội dung, chứa toàn bộ thông tin mà cái công cụ này nó cần. Thì cái permanent without sticking này, cái option này nó dùng để sử dụng cái kỹ năng reference switch, tức là cái ship 33 ấy. Tức là như anh chị như em đã giải thích trong cái phần đầu tiên đấy, thì khi mà để chạy được một cái hợp đồng Malo thì nó sẽ có người ta sẽ cần cái Malo application script và cái pair script này đúng không. Thì khi mà chúng ta sử dụng cái option permanent without sticking này thì bản chất của nó là cái giao dịch của chúng ta sẽ tham chiếu đến
nội dung của những cái ờ, ờ, smart contract này, mà nó không cần thiết phải lưu cái nội dung của smart contract đấy vào trong cái giao dịch của chúng ta. Do đó là khi mà chúng ta đẩy lên blockchain ấy, thì cái kích thước của giao dịch của chúng ta và cái phí mà chúng ta phải trả cho cái giao dịch đấy nó sẽ nhỏ hơn và cho nó sẽ rẻ hơn. Thì đấy là cái tác dụng của cái option này. Đây là kết quả thực hiện cái lệnh đấy, của cái lệnh initialize này. Còn đây là kết quả thực hiện của cái lệnh initialize. Nếu mà chúng ta không sử dụng reference script thì nó sẽ chỉ có cái phần này thôi, mà nó không có cái phần tìm kiếm những cái nội dung của những cái smart contract, và nó lưu lại cái ID của cái OTO chứa cái smart contract đấy. Còn vì khi mà đã có cái file Malo thế một rồi, thì bây giờ ví dụ em sẽ mở lại cái file cho anh chị có thể xem ấy. đây là đây là đây là nội dung của cái file Malo chấm Malo ấy. Nó sẽ chứa toàn bộ những cái nội dung mà cái tool ấy người ta cần để có thể tạo ra cái giao dịch. Thì cái phần contract này nó sẽ là lưu cái nội dung hợp đồng của chúng ta này. Input là lưu cái những cái hành động đã được thực hiện này. Thì mới đầu tạo chúng ta chưa có input gì cả. Malo validator chính là cái Malo application script mà bên IG họ viết đấy. Thì cái nội dung của cái smart contract này. Còn đây là cái ID của cái UTO chứa cái smart contract đấy. Còn cái payment tức là những cái khoản thanh toán mà cái hợp đồng chúng ta đã thực hiện. Cái row tức là những cái policy ID của cái NFT mà chúng ta tạo ra khi mà uh, min những cái raw token ấy. Còn cái raw validator là cái pair script dùng để thanh toán tiền sau này. Còn một số cái trạng thái bắt đầu hoạt động, bắt đầu chỉ có người trung gian có 3 ADA trong cái tài khoản đổ của người ta thôi. Và ờ, hợp đồng của chúng ta chưa thực hiện cái lựa chọn nào cả. Đây thì đây là toàn bộ những cái nội dung cần thiết mà ờ, cái công cụ Malosily người phải cần để có thể tạo ra cái transaction. Tiếp theo em cái lệnh run analyze này thì nó sẽ phân tích cái file .malo mà chúng ta vừa tạo ra bước trước, để kiểm tra xem là cái trong cái file này nó có chứa bất kỳ cái vấn đề gì không. Ví dụ như nó sẽ kiểm tra xem là nó có duplicate những cái tài khoản đồng bộ hay không này, hay là có trùng lặp những cái lựa chọn mà người ta đã thực hiện hay không này. Vân vân, có nhiều có nhiều cái điều kiện mà nó sẽ kiểm tra để đảm bảo rằng là cái transaction mà chúng ta tạo ra là chắc chắn thành công và nó sẽ hợp lệ. Ngoài ra thì ngoài những cái vấn đề mà nó sẽ check ra, thì nó sẽ cho chúng ta biết là cái chi phí mà chúng ta sẽ cần phải trả cho cái giao dịch này là bao nhiêu này. Ví dụ như là cái kích thước của cái hợp đồng của cái giao dịch mà chúng ta sẽ tạo ra, nó sẽ bằng 1,6 KB này, và nó chiếm 10% tổng cái kích thước tối đa cho phép này. Thì anh chị ở đây để ý nhé, nếu mà chúng ta không sử dụng cái reference script này thì cái kích thước giao dịch của chúng ta tạo ra sẽ là 77% so với cái kích thước tối đa mà nó cho phép là 16 KB. Còn nếu mà chúng ta sử dụng cái reference script ấy, thì cái kích thước giao dịch của chúng ta nó chỉ gồm 10% thôi, tức là 1,6 KB thôi. Thế thì nó đã thu gọn đi kích thước rất là nhiều, và nó tương ứng với thế thì cái phí mà chúng ta phải trả thì nó cũng sẽ rẻ hơn. Thì đấy là cái tác dụng của cái reference script. Thì sau khi đã có cái file malo này, thì em sẽ dùng cái file đấy vào cái lệnh run execute này để tạo ra một cái giao dịch để triển khai cái hợp đồng của chúng ta lên blockchain. Thì đầu vào có cái lệnh run execute này, thì bắt đầu nó sẽ cần cái UTO của cái người tạo của cái người thực hiện cái giao dịch này. Và đây là em lấy cái UTO của người trung gian, và UTO này chỉ chứa ADA thôi. Tiếp theo là change address, thì là sau khi trả xong phí thì ờ, cái tiền thừa sẽ được trả lại về địa chỉ nào. Thì ở đây em
cho trả lại địa chỉ của người trung gian. Và thứ ba là cái vị trí của cái file signing key của người thực hiện danh giao dịch này nằm ở vị trí nào. Thì đây ờ, em truyền vào cái location của cái file đấy mà chúng ta đã lưu vào trong cái biến này này. Tiếp theo là cái output file của cái malo này, thì là cái file malo ấy, thực tế một malo mà chúng ta tạo ở cái bước initialize lúc trước ấy. Và cuối cùng là cái file output mà ờ, lưu cái body của cái transition mà chúng ta sẽ tạo. Ngoài ra thì cũng in ra một số cái thông tin mà chúng ta có thể xem này. Vậy thì đây là cái transition ID dùng để triển khai cái hợp đồng này lên lên mạng pre-production. Và khi mà anh chị xem cái thư mục của chúng ta này, mình sẽ tạo ra một cái file take1.raw, tức là cái nội dung của cái transaction này đã được mã hóa. Thì đây là chính là cái file đây chính là cái transaction mà chúng ta sẽ dùng cái signing key của chúng ta để chúng ta ký vào cái transaction đấy và gửi nó lên blockchain. Còn đây là cái mã của transaction này, thì chúng ta có thể vào trang web là Cardano scan để chúng ta xem nó trên blockchain. Thì ở đây anh chị vào cái mạng free blockchain này. Anh chị điền cái transaction ID vào đây. Để thì ở đây nó sẽ cho chúng ta biết là những cái UTO mà cái transaction này dùng, bao gồm là 46 ADA của người trung gian này. Và sau khi dùng xong thì sẽ tạo ra những cái UTO mới, bao gồm là 43 ADA tiền thừa trả lại cho người trung gian này, và 3 ADA chuyển vào cái Malo Application Script của IOG. Và trong cái link tập này ờ, nó sẽ lưu toàn bộ nội dung của cái hợp đồng của chúng ta đây. Hoặc là chúng ta có thể vào cái tab là Malo Contract này, nó sẽ xem được những cái nội dung mà nó đã lưu trong cái datum của cái OTO này. Thì nó có bao gồm là cái trạng thái đầu vào cái trạng thái bắt đầu của cái hợp đồng chúng ta này, chỉ có người trung gian với 3 ADA trong tài khoản nội bộ. Còn đây là cái nội dung của hợp đồng chúng ta này. Đấy. Thì đây là cái nội dung mà nó lưu vào trong cái datum của cái OTO đấy. Thì sau khi đã có cái ID của transaction này thì em sẽ lưu lại nó vào ở dưới này để chúng ta sử dụng ở những bước tiếp theo. Tiếp theo sang cái giao dịch thứ hai là người mua gửi tiền vào hợp đồng vào tài khoản nội bộ của người bán để ký quỹ. Thì cái transaction này thì người mua dùng cái UTO của anh ấy là có 240 ADA, và cái Raw token của anh ấy làm đầu vào cho giao dịch. Ngoài ra thì cũng cần phải có cái UTO chứa chứa cái hợp đồng của chúng ta đang được quản lý bởi cái manuscript này làm đầu vào cho giao dịch này. Thì cái đầu ra của nó sẽ là tiền thưởng của người mua sau khi đã deposit vào cái hợp đồng, và nó cũng trả lại cái Raw token cho người mua để người ta có thể sử dụng cái Raw token này cho những cái giao dịch tiếp theo. Ngoài ra thì nó tạo ra một cái OTO mới lưu cái trạng thái mới của hợp đồng và cái số tiền ờ, bao gồm vừa 200 ADA mà người mua chuyển vào để ký quỹ và 3 ADA trước đó mà người trung gian chuyển vào này. Và này tài khoản nội bộ trong cái hợp đồng này thì sẽ có là người bán thì có 200 này và người trung gian có 3 này. Thì để tạo ra cái giao dịch này để và gửi lên blockchain thì chúng ta cũng chạy hai cái lệnh là prepare. Nó sẽ lấy cái file .malo có cái trạng thái hiện tại này kèm theo những cái thông tin của cái hành động tiếp theo này. Ví dụ hành động tiếp theo là hành động chuyển tiền vào, đúng không? Thì ờ, ai sẽ là người chuyển tiền vào này. Và chuyển tiền vào cái tài khoản nội bộ nào này.
Thế là người mua này chuyển tiền vào tài khoản nội bộ của người bán này, xong rồi chuyển bao nhiêu tiền này, và cái transaction này nó sẽ được nó, nó sẽ được thực hiện trong khoảng thời gian nào. Thì em cho phép là thực hiện từ cái khoảng thời gian 9 giờ 54 phút lúc nãy đến mốc thời gian thêm 9 tiếng nữa. Và cái output của cái lệnh này nó sẽ lưu tất cả những thông tin cần thiết vào cái file tx2.malo này. Thì em sẽ chạy cái file này, chạy cái lệnh này, và nó sẽ tạo ra một cái file tx2.malo này. Và chúng ta cầm hai cái file tx1.malo và tx2.malo này cho vào cái lệnh run execute để nó tạo ra cái giao dịch tương ứng để chuyển trạng thái từ trạng thái tx1.malo sang cái trạng thái tx2.malo. Thì đây là ờ, những cái đầu vào, những cái thay đổi số được sử dụng trong cái lệnh này thôi, run execute thôi. Thì ban đầu nó cần đến biết cái file malo input của nó là cái file chứa trạng thái ban đầu của nó ấy. Chính là cái file tx1.malo này. Sau đó thì cái cái input của cái transaction này, chứa cái smart contract là cái gì này. Sau đây thì cái UTO nào dùng để làm cái thế chấp này cho cái giao dịch này. Và tiếp theo là ờ, hai cái OTO của người mua, tại vì lúc này là người mua chuyển tiền vào hợp đồng mà, đấy sẽ cần phải có một cái OTO để xác thực vai trò của mình này, và một cái OTO để dùng để chuyển tiền vào hợp đồng này, để trả tiền vào hợp đồng này. Đây là hai cái địa chỉ của đây là, ID của hai cái OTO đấy lưu ở trong hai cái này. Tiếp theo là cái vị trí của cái file signing key của người mua này, và cái file output, cái file lưu thông tin trạng thái tiếp theo của hợp đồng của chúng ta này, mà chúng ta đã tạo từ cái mức run prepare này. Đấy. Thì tiếp theo là cái đầu ra của cái giao dịch này, thì nó sẽ trả lại cho người mua cái token của ờ, của anh ấy, để anh ấy có thể sử dụng cái token này trong những cái bước tiếp theo. Ngoài ra thì những cái số ADA thừa trong hợp đồng ấy, trong trong cái giao dịch ấy, thì nó cũng trả lại cho cái địa chỉ ví của người mua này, và nó tạo ra một cái file text2 chứa cái nội dung của cái transaction, và nó sẽ dùng cái signing key của người mua để ký vào cái transaction 2 này, và sẽ gửi đến cái transaction đấy lên blockchain. Thì khi mà em thực hiện cái lệnh đấy, ở dưới này em có nốt cái kết quả thực hiện nếu mà không dùng reference script ấy. Thì nó chỉ khác nhau ở cái kích thước của cái giao dịch thôi. Thì ví dụ nếu mà chúng ta không dùng cái reference script thì kích thước của nó là 78%, và chi phí của nó là 1,05 ADA. Còn nếu mà chúng ta sử dụng reference script thì kích thước của nó là chỉ có 10% và chi phí là 0,13 ADA. Thì đây cái ID của cái transaction thứ hai này, thì nếu mà chúng ta kiểm tra trên cái này, đây, thì cái OTO mà nó sử dụng là cái NFT của mình mua này, và cái OTO chứa 240 ADA mà chúng ta chuyển vào tài khoản, chuyển vào cái địa chỉ ví của người mua ban đầu này, và cái OTO chứa cái OTO được quản lý bởi cái smart contract của IOG, mà nó lưu cái hợp đồng của chúng ta ở trong datum ấy. Đây là ba cái đầu vào của cái giao dịch này, và cái đầu ra của nó thì nó sẽ trả lại 38 ADA tiền thừa cho người mua, và nó sẽ tạo ra một cái OTO mới có 203 ADA được quản lý bởi cái smart contract của IOG. Và trong này là gồm 200 ADA tiền thanh toán cho sản phẩm, và 3 ADA tiền của người trung gian chuyển vào ban đầu. Và nó cũng trả lại cho người mua cái LT Raw token của họ để người ta sử dụng trong này sau này. Thì trong cái phần smart contract này thì đây là cái trạng thái ban đầu mà lưu trong cái file tx1.malo này. Đấy, tổng quan trạng thái bắt đầu rồi. Bắt đầu chúng ta chỉ có trung gian có 3 ADA trong tài khoản nội bộ này, và đây là cái hợp đồng ban đầu này. Thì khi mà chúng ta tạo ra cái transaction để chuyển tiền từ người mua vào tài khoản nội bộ của người bán với số tiền là 200 ADA,
Thì cái hành động này là hành động được lưu trong cái redeemer này của cái transaction mà chúng ta vừa thực hiện, thì nó sẽ tạo ra một cái OTO mới, và cái datum của cái OTO này sẽ chứa những cái thông tin về cái trạng thái tiếp theo của hợp đồng, cũng như là cái phần còn lại của hợp đồng. Thì cái trạng thái tiếp theo của hợp đồng là sẽ trong cái tài khoản nội bộ của hợp đồng, thì có người trung gian có 3 ADA cộng với người bán có 200 ADA, và cái phần tiếp theo của hợp đồng thì chính là cái phần còn lại sau khi đã bỏ đi bỏ bớt đi cái bước chuyển tiền của người mua vào hợp đồng ban đầu. Thì em sẽ lưu lại cái transaction ID của cái giao dịch thứ hai này vào đây. Tiếp theo giao dịch thứ ba, thì lúc này người mua khiếu nại rằng trên nhận được hàng, thì anh ấy cũng sẽ cần để thực hiện cái giao dịch thứ ba này, thì người mua cần sử dụng cái ADA của mình để trả phí cho hợp đồng, trả phí cho giao dịch này. Sau đó dùng cái root token của mình để xác thực tôi là người mua này, và sử dụng cái OTO chứa cái hợp đồng để có thể ờ, update, cập nhật cái tình trạng hợp đồng sang một cái giai đoạn mới này. Thì đây là cái đầu ra của hợp đồng đấy, đầu ra của cái giao dịch của chúng ta này, thì bao gồm là tiền thừa trả lại cho người mua này, và cái OTO chứa cái hợp đồng của chúng ta sau khi đã được cập nhật cái tình trạng mới. Tiếp theo là trả lại để cho người mua cái raw token của người ta này, và cuối cùng là có một khoản khoản phí để trả cho Cardano node này. Thì chúng ta cũng dùng prepare và execute để tạo ra cái file chứa cái trạng thái tiếp theo, và dùng cái file có chứa trạng thái hiện tại kèm theo cái file chứa trạng thái tiếp theo để tạo ra một cái transaction mới và ký vào cái transaction này để gửi đến blockchain. Thì, ờ, những cái đầu vào và đầu ra của cái giao dịch này nó cũng tương tự như cái giao dịch số 2 thôi, em chỉ giải thích thêm cái phần ở chỗ prepare này. Thì đây là chúng ta người mua đang thực hiện trả lời cho một cái câu hỏi là mọi thứ có ổn hay không, đúng không? Thì đây là chúng ta điền vào giá trị cho những cái tham số là choice name. Tức là câu hỏi là gì này, report problem này, xong rồi ai là người trả lời là chính là cái tên vai trò của người mua này, xong rồi cái câu trả lời của người ta chọn là gì. Ở đây là người ta chọn số một này. Thế vào cái thời gian mà cái giao dịch này được có thể được thực hiện trên blockchain này, và cuối cùng là cái trạng thái mới của cái hợp đồng này sẽ được lưu vào trong cái file tx3.malo này. Thì ở đây là người ta ờ, in ra cái trạng thái mới của hợp đồng này. Thì khi mà người người dùng người mua ờ, khiếu nại rằng tôi chưa nhận hàng ấy, có vấn đề ấy, thì hợp đồng sẽ thực hiện một cái lệnh pay để thanh toán, để chuyển tiền từ cái tài khoản nội bộ của người bán về tài khoản nội bộ của người mua với số tiền là 200 ADA này. Tiếp theo chúng ta sẽ dùng cái lệnh run execute để tạo ra transaction, ký vào cái transaction đấy và gửi nó lên blockchain. Đây là cái ID của cái transaction này. Để cho nhanh thì em sẽ không xem lại ID, xem lại ngày trên Malo trên Cardano scan nữa. Anh chị về có thể check lại cái transaction này xem ờ, thông tin của nó trên Explorer. Tiếp theo là cái giai số 4 này, là người bán phản biện rằng hàng chưa được giao. Điều này người bán sẽ dùng cái OTO chứa 30 ADA của anh ấy để trả phí giao dịch, để thực hiện một cái hành động là xác nhận rằng là hàng chưa được giao. Ngoài ra thì cần phải có một cái OTO chứa cái raw token của người bán để xác nhận rằng anh ấy chính là người bán trong cái hợp đồng này. Và tiếp theo là cái OTO chứa cái hợp đồng mà được quản lý bởi cái smart contract manuscript để làm đầu vào cho các giao dịch này, và cái đầu ra của nó thì trả lại tiền thừa cho người bán này, và trả lại cái raw token cho người bán này, trả phí giao dịch này. Và đầu ra tiếp theo là cái OTO mới vẫn được quản lý bởi cái manuscript của LG. Tuy nhiên là lúc này cái trạng thái của hợp đồng này đã được cập nhật, ờ, bao gồm là cái cập nhật những cái lựa chọn mà người bán và người mua đã thực hiện ở mức trước. Và anh chị đấy lúc này là thấy người mua lúc này trong tài khoản nội bộ của người ta có 200,
là được chuyển từ người bán về người mua. Thế cũng có hai cái lệnh run và prepare và run execute thôi, thì nó cũng tương tự như cả cái transaction thứ ba ấy. Ừ, ừ. Ở đây nó đang là một cái lỗi gì đó mà cái kết quả hiển thị ra em cũng chưa hiểu là đây là cái gì cả. Ờ, ok, thế thì em sẽ ờ, chạy những cái giao dịch tiếp theo nhé. Thì, để em check lại cái phần này xem nó đang bị lỗi gì. Thì sau đó em sẽ update lại, em sẽ gửi lại cái file này đã được sửa để anh chị có thể thực hiện những cái lệnh tiếp theo để có thể ờ, chạy cái hợp đồng này đến cuối cùng. Thì đây anh chị cũng thấy là một trong những cái nhược điểm của Malusi đúng không, nó báo ra lỗi mà không biết cái lỗi mà người ta báo là cái gì luôn. Ờ, ok, em sẽ ờ, chuyển sang cái đoạn giây tiếp theo. Thì giao dịch số 5 này là người trung gian bác bỏ cái khiếu nại của người vừa mua. Thì người trung gian sẽ sử dụng cái ADA của anh ấy để trả phí giao dịch cho cái giao dịch này. Và anh ấy sẽ cần thêm một cái role token, cần sử dụng cái role token mình làm đầu vào cho cái giao dịch này để xác thực rằng anh ấy chính là người trung gian trong cái hợp đồng đấy. Và cái giao dịch này cũng sử dụng cái cũng có tiêu thụ cái OTO ờ, chứa cái hợp đồng của chúng ta ở cái trạng thái hiện tại. Và nó sẽ tạo ra một cái ờ, nó sẽ tạo ra những cái đầu ra như này. Ban đầu nó sẽ trả lại tiền thừa cho người trung gian này, nó trả lại cái token cho người trung gian này, và nó lấy một ít tiền phí này, sau đó nó sẽ trả lại thêm hai cái đầu ra tương ứng với cả hai cái OTO về cái ờ, địa chỉ phí, về cái địa chỉ của cái smart contract payout script ấy. Và trong cái smart contract này thì cái datum của cái OTO này nó chỉ lưu nó sẽ chỉ lưu cái tên vai trò sở hữu cái ờ, số tiền này thôi. Ở đây ví dụ như là 200 mana này được sở hữu bởi cái người có vai trò là người bán này. Thì sau này ví dụ người bán mà muốn rút cái số tiền từ cái địa chỉ từ cái smart contract payout script này, thì anh ấy phải tạo ra một cái giao dịch và sử dụng cái raw token người bán làm đầu vào cho cái giao dịch đấy, thì nó mới rút được tiền từ cái payout script này. Thì đây là cái bước prepare và execute để người trung gian chọn là bác bỏ cái khiếu nại của người mua. Chúng ta cũng chọn choice name cho party và cái giá trị mà người trung gian người ta lựa chọn là gì. Và sau đó thì execute hiện cái lệnh execute để tạo ra cái giao dịch và gửi cái giao dịch đấy lên blockchain. Tiếp theo cái cái giao dịch số 6 là để người bán rút tiền ra khỏi hợp đồng. Thì ở đây người bán cần dùng một cái OTO chứa ADA để trả phí giao dịch cho cái giao dịch này. Và người bán cần sử dụng cái NFT token vai trò đại diện cho cái vai trò của anh ấy. Và cuối cùng là sử dụng cái UTO của cái smart contract payout script có chứa số tiền mà ấy được hưởng. Và cái số tiền này cái UTO này trong cái đề tầm của nó lưu là tên của cái vai trò sẽ được hưởng cái số tiền này là gì. Thì sau khi có ba cái đầu vào này, thì cái giao dịch số 6 này sẽ tạo ra mấy cái đầu ra, ba cái đầu ra như này. Bắt đầu nó sẽ trả lại tiền thừa cho người bán này,
sau đó nó xác thực là cái vai trò người bán này, cái tên broker này nó khớp với cái tên ờ, được lưu trong datum của OTO này, cho nó sẽ mở khóa cái OTO này và nó trả lại cho địa chỉ ví của người bán này, và nó cũng trả lại cái NLT chứa cái vai trò của người bán về cái địa chỉ ví của người bán này. Và ngoài ra nó sẽ lấy một ít tiền phí để thanh toán cho cái giao dịch này. Thì cái lệnh rút tiền ra khỏi smart contract payout ấy, thì chúng ta sử dụng cái câu lệnh run withdraw của cái công cụ Malloc-CLI. Và cái đầu vào của cái câu lệnh này bao gồm là cái trạng thái trước đó của hợp đồng này, xong rồi cái tên vai trò sẽ rút tiền này, và những cái UTXO đầu vào của cái vai trò này, của cái transaction này. Sau đó là cái địa cái cái vị trí của cái file chứa cái signing key của người thực hiện giao dịch này. Sau đó đầu ra của cái giao dịch này thì bao gồm là trả lại một cái NFT cho về cái địa chỉ ví của người bán này, và trả lại số tiền thừa cho người bán. Số tiền thừa ở đây bao gồm là cái 27,96 ADA tiền thừa sau khi trừ đi phí giao dịch, và 200 ADA mà là số tiền mà người bán được hưởng sau khi đã rút ra từ cái smart contract payout script. Thì tiếp theo là cái transaction thứ bảy, là người trung gian rút tiền ra khỏi hợp đồng, thì cũng tương tự như người bán thôi. Người trung gian cũng cần một cái ADA để thanh toán phí giao dịch này, và sau đó là cần một cái OTO để xác thực tôi là người trung gian này trong cái hợp đồng đấy, và sử dụng cái OTO chứa đang khóa cái ba cái ADA của người trung gian này làm đầu vào cho cái giao dịch này. Và nếu mà cái người trung gian này cung cấp cái raw token ấy, cái NFT chứa cái raw token ấy, mà cái tên của cái token đấy nó khớp về cái tên được lưu trong cái datum của cái pair script này, thì nó sẽ mở khóa được cái ba cái ADA được khóa bởi cái smart contract này, và nó sẽ trả về cái địa chỉ ví của người trung gian kèm theo cái số tiền thừa mà anh ấy nhận lại sau khi đã trừ đi cái khoản phí cho cái giao dịch này. Thì chúng ta cũng dùng cái lệnh run withdraw giống như bên trên để rút tiền từ cái pair script cho người trung gian, và sau khi rút tiền tham gì chúng ta sẽ có một cái giao dịch ờ, ờ, nó sẽ tạo ra một cái giao dịch để rút tiền cho người trung gian. Thì ở đây may quá là em có lưu lại những cái transaction mà em thực hiện ở lần trước, thì anh chị có thể xem qua ở chỗ này. Thì cái giao dịch số 5 là cái giao dịch mà người giao dịch số 5 là cái giao dịch mà người trung gian bác bỏ khiếu nại, đúng không? Thì khi mà chúng ta xem ở đây này, đầu vào nhất là token của cái vai trò của người trung gian này, và cái smart contract chứa cái hợp đồng chúng ta này, và cái ADA của người trung gian để trả phí giao dịch này. Đầu ra của cái giao dịch này thì bao gồm trả lại tiền thừa cho người trung gian này, và hai cái NFT, hai cái OTO được chuyển vào cái địa chỉ smart contract của cái pair script ấy. Một cái đầu tiên là 200 ADA là tiền thanh toán cho người bán này, và 3 ADA trả lại cho người trung gian là cái số tiền ban đầu mà anh ấy chuyển vào hợp đồng để triển khai hợp đồng này lên blockchain đấy. Ngoài ra thì cái đầu ra của giao dịch này cũng trả lại cái NFT token cho người trung gian. Thế thì trong hai cái OTO này, khi mà chúng ta xem cái datum của nó này, thì nó sẽ lưu duy nhất một cái thông tin là cái policy ID và cái tên của cái token mà sẽ được nhận cái số tiền này là bao nhiêu. Ví dụ như khi mà em dịch cái Satu cái mã này sang văn bản này, thì nó sẽ lưu cái tên vai trò của người bán này. Tương tự như thế, cái người mua thì nó cũng lưu cái tên vai trò của người trung gian đấy, nó sẽ lưu cái tên vai trò của người trung gian đây. Đấy, thì chỉ có những người nào mà có cái entity đại diện cho cái vai trò đấy thì mới có thể rút được tiền từ cái smart contract payout này ra thôi. Và trong cái giao dịch số số 6 và số 7 thì là người ta sử dụng những cái NFT của họ
tạo ra giao dịch để rút tiền cho cái, rút tiền từ cái payout script đấy. Ừ. Ok, bài hôm nay cũng khá dài, anh chị có câu hỏi gì không ạ? Anh Long anh đang có câu hỏi gì không ạ? Anh như phải thực hành thôi em ạ. Vâng. Thì, anh đã dùng thử cái công cụ mạng Carlo xử lý bao giờ chưa? Cái này thì anh chưa dùng CLI bao giờ cả. Anh đang mới thiết lập môi trường, nhưng không nói thiết lập đang bị lỗi vài chỗ, nên đang đang chưa chạy tiếp được. Ừ, vâng. Càng ngày càng khó vâng. Ờ, cái anh chị yên tâm là cái bài này là cái bài khó nhất liên quan đến phần kỹ thuật rồi, còn những cái bài sau chúng ta sẽ quay lại học những cái phần đơn giản ở trong cái Milo Playground thì nó, nó sẽ trực quan hơn. Thì đây là cái buổi học khó nhất trong cái khóa học của chúng ta rồi. Còn cái phần cài đặt thì như em nói lúc đầu ấy, thì anh chị có thể nhắn cho em, thì em sẽ tạo ra những cái máy ảo để cho chúng ta cùng sử dụng để bắt tay, để chúng ta có thể bắt tay ngay vào việc thực hành và không cần phải mất thời gian và công sức vào cái việc cài đặt những cái công cụ cần thiết nữa. Và còn cái phần lỗi này thì để lát em check lại xem vấn đề nó là gì thì em sẽ sửa lại và sẽ update lại vào cái nội dung của cái file này. Thì cái file những cái file nội dung này, nội dung bài giảng này em sẽ gửi đến GitHub, thì anh chị có thể xem trực tiếp nó trên GitHub và copy những câu lệnh để chạy trên cái terminal của chúng ta cũng được. Và anh chị có thể vào cái Jupyter Lab này, Jupyter.org này, xong rồi anh chị vào cái ờ, try it, vào cái phần kéo xuống nhé, xem cái Jupyter Lab này, xong rồi ấn vào try it in your browser này. Thử sử dụng nó ngay trên browser ấy. Ấn vào Jupyter Lab này thì nó sẽ ra một cái ờ, giao diện giống giống với cái giao diện mà em sử dụng ở đây. Thế mà anh chị có thể tải cái file này, em lưu trên GitHub về máy của mình, xong rồi anh chị upload nó lên đây, upload nó lên đây, upload nó lên cái website này, thì anh chị có thể xem nó được trực tiếp ngay trên cái website này. Thế thì khi mà xem trên đây thì anh chị sẽ có dễ dàng copy nó hơn. Nhưng mà anh chị sẽ không không chạy được nó ở trên đây đâu, tại vì cái này là cái máy ảo của người ta mà, thì người ta chưa cài cái Cardano nốt vào Cardano xử lý, thì chúng ta sẽ không chạy được cái câu lệnh này ở trên cái trang web của họ, mà chúng ta chỉ dùng cái trang web của họ để xem cái nội dung của cái bài học này thôi. Còn khi mà chạy thì chúng ta sẽ copy cái câu lệnh đấy vào cái terminal ấy, và chúng ta chạy cái lệnh đấy trên terminal. Ờ, ok. Rồi. Nếu mà không, chúng ta không có câu hỏi gì thì bài tập của hôm nay em sẽ ờ, chỉ đưa ra bài tập là chúng ta chạy lại cái hợp đồng giao dịch tài sản của cái quỹ thôi. Và ờ, Thái Lan thắng phải. Thái Lan kết quả bao nhiêu vậy? Việt Nam thắng phải. Việt Nam mình như thắng 2-1 thì sao ấy. Ngon, Ngày ngon. mai thì tối mai sẽ có buổi buổi workshop của bên bên nhóm đào tạo số 1, thì Buổi nếu mà anh chị em trong nhóm mình mà cũng muốn tham gia để xem nó như thế nào thì mình tham gia vào tối mai nhé. Ok sếp. Bên đấy anh em cũng gần như là mỗi người có được một mẫu thôi. hiện giờ bên kia mới có 2 mẫu rồi đấy. Ừ? Hiện giờ bên lớp số một đấy mới chỉ có 2 mẫu hợp đồng thôi à? Đâu, ông nào cũng có một cái.
Ừ. Ừ. Gần như ai cũng có một cái rồi. Hay rồi. Ừ. Còn phải bầu chọn đấy mà, sau này còn phải bầu chọn đấy mà. Thì đúng rồi, thì bây giờ thì ít nhất mỗi ông phải có một cái thì ông mới có Đúng cái rồi, bầu chọn chứ. không giới hạn số lượng của mỗi người đúng không, thì là Đương nhiên là không giới hạn rồi. ai ai nghĩ là nhiều thì càng tốt, càng có nhiều cơ hội. Đúng rồi. Chẳng lẽ bây giờ một người nghĩ ra được 10 cái giỏi xong cuối cùng là cũng chỉ được nhận một so với một người chỉ nghĩ ra một cái Ừ. dở à? Không được đấy, Ừ. không được. Thế nó không khuyến khích người khác. Thì mai mai chị em chúng ta cứ tham gia buổi workshop để xem lớp số một họ đã làm được những cái hoạt động gì. Ờ, nếu mà anh chị có cái ý tưởng gì cho cái hợp đồng để tham gia vào cái giải hay đá ra thì anh chị có thể nêu ra để mọi người cùng phân tích và đưa ra cái bản thiết kế tối ưu nhất cho cái hợp đồng đấy. Có gửi hai cái ghi hình của hai cái buổi workshop của bên nhóm một rồi đấy. Để mà anh chị em nhóm mình có hứng thú thì mình xem lại xem cái cách làm việc hay là cái ý tưởng như thế nào. Thì bây giờ nhóm bên mình cũng học đến buổi thứ 5 rồi thì mình cũng dần dần có những cái mà đưa ra những cái ý tưởng, các cái mẫu rồi để mình workshop. Thì cũng như nói một vài lần với mọi người rồi, ý tưởng thì chưa chắc nó cứ phải là mình cái ý tưởng là mình phải ra toàn bộ code đâu, có khi mình chỉ là ý tưởng về về một cái giao dịch nào đấy ngoài đời thôi, xong mình đưa lên nếu mình không chưa chưa đủ sức để mình viết code cho nó thì mình có thể đưa lên để mình tìm những cái anh em có khả năng viết code thì anh em sẽ code hộ cho. Đấy. Chứ không cần thiết là phải cái gì nó quá là ghê gớm cả. Ok thôi chắc cũng muộn quá rồi. Ok, mình kết thúc. Ok, đi bão rồi. Lạnh Chào lắm. anh em nhé. Ok, xin chào tất cả mọi người. Xin chào mọi người. Rồi, cảm ơn em. Chào cả nhà nha. Chào anh chị. Chào em.